Cô quay người, ngồi xuống ghế bên bàn tiệc. Lúc này, trên bàn tiệc bày đầy các món ăn được bày trên đĩa vàng, còn có vài chai rượu Louis XVI đắt tiền. Lần này cảm ơn Tổng Giám đốc Trương đã nể mặt, người phụ nữ nhỏ bé này thật vinh dự. Chỉ là vừa gặp mặt đã động tay động chân, khiến người góa phụ này có chút sợ hãi. Cô bắt chéo chân, liếc mắt đưa tình với Trương Dịch. Sợ hãi? Mới có thế này thôi sao, lần sau để cô thử từ đồng âm của nó. Trương Dịch ha ha, cười lớn. Cô Hàn lần này mời tôi đến, lại tạo ra bầu không khí lãng mạn như vậy, chẳng phải là muốn vui vẻ với tôi sao? Tôi sao có thể khiến cô thất vọng được? Trương Dịch nói một cách phóng túng, không hề biết xấu hổ. Hàn Vũ Nặc hơi cau mày nhưng rất nhanh đã giãn ra. Cô bắt chéo chân, tay phải hơi dùng sức liền cởi đôi giày cao gót pha lê ở mũi chân, để lộ đôi chân nhỏ trắng nõn mềm mại, không tì vết. Thật sao? Nhưng anh phải để em xem lòng thành của anh có đủ không đã. Cô cười quyến rũ, đưa bàn chân ngọc ngà của mình về phía Trương Dịch. Đến đây nào, để anh liếm chân em. Cô tự tin nghĩ. Nếu Trương Dịch chịu quỳ xuống hôn ngón chân cô thì chứng tỏ hắn ta thực sự là một tên háo sắc. Vậy thì nắm hắn ta trong tay, chẳng khác gì lấy đồ trong túi. Ngay cả khi hắn ta là một người chính trực, cũng không thể từ chối sự cám dỗ như vậy. Đối với cơ thể của mình, Hàn Vũ Nặc tự tin vào bất kỳ bộ phận nào. Trương Dịch cúi đầu nhìn đôi chân nhỏ nhắn như được tạc bằng ngọc trắng của cô, không thể phủ nhận là mình đã động lòng. Vì cô đã khách sáo như vậy, tôi sẽ không khách sáo nữa. Trương Dịch cười tà mị, bước nhanh tới, tay trái trực tiếp nắm lấy bàn chân ngọc ngà không đủ một nắm. Nụ cười trên môi Hàn Vũ Nặc càng đậm hơn. Vội vàng như vậy, thậm chí còn không thèm giả vờ, quả nhiên vẫn là một thanh niên. Nhưng cô cũng rất thích thanh niên, dù sao thì họ cũng có nhiều sức mạnh và xung lực hơn. Đang lúc cô đắc ý, đột nhiên nghe thấy tiếng xẹt, kéo khóa. Cô vội cúi đầu nhìn xuống, chỉ thấy tay kia của Trương Dịch đã cởi khóa quần. Điều này khiến cô sợ hãi, không nhịn được hét lên, anh đang làm gì vậy? Trương Dịch nhìn cô đầy ngạc nhiên, rất ngây thơ nói, làm gì? Cô nhiệt tình như vậy, tôi đương nhiên không thể từ chối ý tốt của cô. Hôm nay cô gọi tôi đến chẳng phải là muốn thân thể tôi sao? Ôi, thật không ngờ, bình thường tôi rất kín tiếng, ít ra ngoài. Không ngờ vẫn bị cô tìm thấy. Thôi được, để cô toại nguyện. Không ngờ cô lại biết bộ phận tôi thích nhất, quả nhiên là có mưu đồ từ lâu. Trương Dịch thở dài cảm thán. Điều này khiến Hàn Vũ Nặc vừa tức vừa sợ. Tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, sao lại là một tên háo sắc không biết xấu hổ như vậy chứ? Đợi đã, có vẻ như anh đã hiểu lầm điều gì đó, tôi không có ý đó. Khuôn mặt của Hàn Vũ Nặc đỏ bừng, ngay cả một người phụ nữ táo bạo như cô, khi gặp đàn ông thực sự muốn làm chuyện đó với mình cũng không thể bình thản như thường. Chân phải định rút mạnh về. Trương Dịch nở một nụ cười tà mị, còn chơi trò lạt mềm buộc chặt với tôi. Cô gái, cô đã thu hút sự chú ý của tôi thành công. Tay trái hắn ta dùng sức kéo lại. Không ngờ, thân hình Hàn Vũ Nặc lại linh hoạt xoay người, lật người khỏi ghế, như một đám mây đỏ. Trương Dịch có chút kinh ngạc, không ngờ cô lại là một người có võ công. Không ngờ cô còn là một người có kỹ thuật, he, như vậy tôi càng phấn khích. Hắn ta bước chân, cúi người đuổi theo. Hàn Vũ Nặc mỉm cười nhạt, trong ánh mắt mang theo vẻ chế giễu, thanh niên, đừng vội vàng như vậy. Chị không phải là người mà cậu muốn đụng vào là đụng vào được đâu. Vừa dứt lời, cô mới phát hiện chân phải của mình còn chưa chạm đất, đã bị Trương Dịch đỡ vững vàng trong tay. Cái này, lần này cô thực sự kinh ngạc, không ngờ Trương Dịch lại theo kịp động tác của mình. Hàn Vũ Nặc ánh mắt lóe lên, thân hình lại xoay chuyển, muốn thoát khỏi Trương Dịch. Nhưng khóe miệng Trương Dịch mang theo vẻ thích thú, thân hình sát chặt vào cô, bất kể cô né tránh thế nào cũng có thể nắm chặt bắp chân cô trong lòng bàn tay mình. Sau vài hiệp đấu, cuối cùng Hàn Vũ Nặc cũng chịu thua. Cô hiểu ra, chàng trai trẻ trông tuấn tú lịch lãm trước mắt này không phải là một chú cún con, mà là một con chó săn biết cắn người. Cô dứt khoát từ bỏ chống cự, trầm giọng nói, Tổng Giám đốc Trương, thân thể của tôi không dễ đụng vào như vậy đâu. Không cẩn thận, sẽ làm tổn thương chính anh đấy. Ha ha. Trương Dịch cười khẩy, dùng hành động thực tế trả lời cô. Hắn ta dùng tay trái kéo mạnh, tay phải thuận thế ôm lấy vòng eo thon thả của cô, ôm trọn cô vào lòng. Trương Dịch từ trên cao nhìn xuống khuôn mặt quyến rũ động lòng người của cô, mỉm cười nói, cô nói vậy, tôi lại càng muốn thử xem sao. Hàn Vũ Nặc bất lực cắn môi, cô coi như đã nhìn rõ. Chàng trai trẻ đến đây, chính là một tên vô lại trời sinh, không chơi với cô những trò đó. Bây giờ cô rơi vào tay Trương Dịch, chỉ có thể mặc người ta chém giết. Đối mặt với mỹ nhân kế của Hàn Vũ Nặc, cách ứng phó của Trương Dịch rất trực tiếp. Đến thì đến, sợ gì ai, dù sao mình cũng không thiệt. Dự án lớn hàng chục tỷ, nói làm là làm.
Hàn Vũ Nặc thực sự không còn cách nào, một là cô ta không ngờ rằng chàng trai trẻ này lại táo bạo như vậy, vừa vào phòng đã động tay động chân, hai là cô ta không ngờ nhất là Trương Dịch lại có thân thủ tốt như vậy, khiến cô ta khó mà thoát khỏi. Cho nên lần này gặp Trương Dịch, cô ta lại có cảm giác như chuột gặp mèo, nhất cử nhất động đều bị đối phương chế ngự chặt chẽ. Trương Dịch ôm Hàn Vũ Nặc vào lòng, từ trên cao nhìn xuống khe rãnh sâu hun hút của cô ta. Hàn tổng nhiệt tình hẹn gặp như vậy, Trương Dịch sao dám không đến dự tiệc chứ? Ha ha, không ngờ cô thèm khát nhan sắc của tôi như vậy, hôm nay thế nào tôi cũng phải nể mặt cô, để cô chiếm chút tiện nghi vậy. Hắn ta cố ý ôm chặt Hàn Vũ Nặc vào lòng, cảm giác da thịt tiếp xúc, sự mềm mại đầy đặn và ấm áp đều vô cùng rõ ràng, khiến Trương Dịch cũng có chút rung động. Dù sao thì, lúc này nếu hắn ta có thể ngồi yên không loạn, trừ khi hắn ta là thái giám. Nhưng ngay từ đầu, Trương Dịch cũng chẳng có hứng thú gì giả vờ là chính nhân quân tử. Dù cô đưa tới là thuốc độc bọc đường hay đạn bọc đường, trước tiên tôi phải lột lớp đường ra ăn đã. Còn tiêu hóa được hay không, dạ dày của tôi rất tốt. Hàn Vũ Nặc thấy dùng thủ đoạn bình thường không đối phó được với Trương Dịch, dùng sức giãy giụa cũng không thoát ra được, đành phải đổi một cách khác. Đôi môi đỏ thắm của cô ta hơi cong lên, liếc nhìn Trương Dịch một cách ám muội. Được thôi, nếu có bản lĩnh thì anh cứ đến đây. Nhưng đừng trách tôi không nhắc nhở anh, muốn đụng vào tôi nhưng phải trả giá rất lớn. Trương Dịch buồn cười, lông mày cũng nhướng lên. Ồ, cô đang đe dọa tôi sao? Thú vị, tôi muốn xem cần phải trả giá như thế nào. Đừng có dùng trò này với hắn ta, Trương Dịch ghét nhất là bị người khác đe dọa. Huống hồ, chính cô đã gửi một chiếc quần lót gen nguyên vị qua, bây giờ lại giả vờ kiêu kỳ cái gì. Ngay khi Trương Dịch chuẩn bị động thủ khám phá vực sâu, Hàn Vũ Nặc chậm rãi nói, đã đụng vào người tôi, sau này tôi chính là người của anh. Dự án của anh, tôi cũng phải lấy một nửa. Nói xong câu này, đôi tay ngọc ngà vốn trống trên ngực Trương Dịch cũng buông xuống, bãi xuất nhất phó tùy hắn muốn gì cũng được. Nhưng Trương Dịch lại đột nhiên mất hứng vì câu nói này. Hẹn thì hẹn, sao lại đột nhiên nói chuyện làm ăn với tôi? Chẳng lẽ cô thực sự cho rằng tôi thiếu phụ nữ sao? Hắn ta thu lại vẻ thèm thuồng trên mặt, buông tay đẩy Hàn Vũ Nặc sang một bên. Hóa ra cô tìm tôi là để nói chuyện làm ăn à? Thật là, nói sớm chứ. Hắn ta nhàn nhạt nhìn Hàn Vũ Nặc. Nếu nói sớm, tôi còn lười đến. Quần cũng sắp cởi rồi, cô lại nói chuyện này với tôi, đùa à? Hàn Vũ Nặc chỉnh lại quần áo lộn xộn của mình, thấy biểu cảm không quan tâm của Trương Dịch, lúc này cũng thu lại sự coi thường ban đầu vì hắn ta còn trẻ. Người đàn ông có thể tự chủ trong thời khắc quan trọng như thế này tuyệt đối không phải là loại háo sắc tầm thường. Nhưng đồng thời, trong lòng cô ta cũng hơi tiếc nuối. Bởi vì vừa rồi cô ta thực sự có chút mong đợi, Trương Dịch sẽ thực sự động thủ và làm gì đó với mình. Dù sao thì hắn ta cũng đẹp trai như vậy, trông cũng cường tráng. Về nhan sắc thì đúng là mẫu người cô ta thích. Hơn nữa còn nắm giữ tập đoàn thịnh thế trị giá hàng nghìn tỷ, làm cho giá trị của anh ta càng cao hơn. Nếu thực sự có thể có tiến triển thực chất, tương lai hai tập đoàn liên hôn thì địa vị của cô ta trong giới thương trường cũng sẽ vững chắc hơn. Tổng giám đốc Trương, nếu anh thực sự muốn làm gì đó với tôi cũng không phải là không thể. Chỉ là tiểu nữ tử này là quả phụ của nhà họ Trịnh, nếu anh muốn đụng vào tôi, thế nào cũng phải có một lý do chính đáng. Cô ta che miệng cười, vẫn phong tình vạn trùng, quyến rũ động lòng người. Trương Dịch nhẹ nhàng lắc đầu, quay người ngồi xuống một chiếc ghế khác, tự rót cho mình một tách trà. Cô biết tôi ghét nhất loại phụ nữ nào không? Hắn ta hỏi. Hàn Vũ Nặc hơi nhíu mày, xin anh nói rõ. Trương Dịch uống một ngụm trà, đè nén cơn tức giận, sau đó cười tủm tỉm nhìn Hàn Vũ Nặc nói, tôi ghét nhất loại phụ nữ vừa châm lửa cho đàn ông, lại vừa dội một gáo nước lạnh. Loại phụ nữ như vậy, dù có đẹp đến mấy, tôi cũng lười nhìn thêm một cái. Bởi vì, thực sự khiến người ta thấy ghê tởm. Hàn Vũ Nặc đúng là rất đẹp, Trương Dịch cũng sẽ chảy nước miếng. Nhưng hắn ta cũng không phải là gà mờ, không đến mức bị sắc đẹp mê hoặc, đến nỗi che lấp trí hôn. Thiên hạ mỹ nhân vô số, nước chảy 3000, hắn ta uống một ngụm rồi lại nhổ một ngụm. Tuyệt đối sẽ không giống như một con chó liếm, vì một người phụ nữ nào đó mà đánh mất chính mình. Hàn Vũ Nặc lại nói chuyện làm ăn với hắn ta vào thời điểm này khiến hắn ta mất hứng ngay lập tức. Hàn Vũ Nặc không ngờ Trương Dịch lại thay đổi sắc mặt nhanh như vậy, vừa rồi còn có vẻ sốt ruột, hận không thể xử lý cô ta tại chỗ. Nhưng ngay sau đó, lại đối với cô ta một vẻ khinh thường. Cô ta từ nhỏ đã là một mỹ nhân nổi tiếng, cả ngày được những gã đàn ông hôi hám nâng niu. Ngay cả chồng trước của cô ta là cựu chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, hoặc các cổ đông khác của tập đoàn Vinh Tín, khi gặp cô ta cũng đều có vẻ mặt như chó con. Đã bao giờ có người dám nói với cô ta hai chữ ghê tởm? Chưa, anh. Cô ta há hốc mồm nhìn Trương Dịch, trong lòng cũng có chút bất bình. Hừ, chẳng phải đều do chính anh sao?
Vừa gặp mặt đã nghĩ đến chuyện muốn thân thể của tôi, như vậy mà còn là chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế sao? Trương Dịch nghe vậy cũng cười lạnh. Sao vậy, chẳng lẽ không phải cô gửi cho tôi quần lót ren đen nguyên vị sao? Cô dùng sắc đẹp dụ dỗ tôi đến, tôi chỉ thuận theo ý cô thôi. Chẳng lẽ cô cho rằng tôi sẽ sắc lệnh chí hôn, quỳ trước mặt cô liếm ngón chân cô sao? Đừng có coi thường người khác quá, có lẽ là cô đã đánh giá quá cao sức hấp dẫn của mình. Hắn ta uống một ngụm trà, lười biếng nói, Minh Ngọc nhà chúng tôi, đẹp hơn cô gấp trăm lần. Có cô ấy ở bên cạnh, cô còn không lọt vào mắt tôi. Nghe đến ba chữ Tô Minh Ngọc, sắc mặt Hàn Vũ Nặc trong nháy mắt đỏ bừng. Bất kể là phụ nữ như thế nào, đều sẽ có tâm lý đố kỵ và so sánh. Đặc biệt là Hàn Vũ Nặc, số phụ nữ có thể khiến cô ta động lòng không nhiều, mà Tô Minh Ngọc tuyệt đối là người mà cô ta để tâm nhất. Bởi vì những người đã gặp qua bọn họ đều nói, Tô Minh Ngọc xét về nhan sắc thì cao hơn cô ta một bậc. Điều này khiến cô ta tự nhận là đệ nhất mỹ nhân giới thương trường, làm sao có thể chịu đựng được. Hiện tại, Trương Dịch lại cố ý dùng Tô Minh Ngọc để chọc giận cô ta, mặc dù biết rõ Trương Dịch là cố ý nhưng cô ta vẫn rất tức giận. Loại con gái nhỏ đó có gì tốt, bà đây mạnh hơn cô ta gấp trăm lần. Hàn Vũ Nặc kích động nói. Cũng là sau khi nói xong câu này, nhìn thấy nụ cười chế giễu trên mặt Trương Dịch, cô ta đột nhiên nhận ra mình đã bị lừa. Vì vậy Hàn Vũ Nặc vội vàng chỉnh lại biểu cảm kích động của mình, một lần nữa khôi phục lại dáng vẻ của một thiếu phụ mê tình. Ha ha ha, không nói chuyện này nữa, hôm nay tôi mời anh đến là để uống rượu, đừng lần đầu gặp mặt đã làm cho không vui như vậy. Nói xong, cô ta ngồi xuống đối diện Trương Dịch. Bây giờ đối với Trương Dịch, cô ta không dám có một chút coi thường nào. Lỡ như lại nảy sinh chút lửa tình nào đó, biết đâu lại thực sự khiến mình mất mạng. Mặc dù cô ta cũng không bài xích lắm. Có gì thì nói thẳng đi. Trương Dịch nhàn nhạt nói. Chúng ta không có bất kỳ quan hệ nào, nếu nói về thân phận, chỉ có hai loại. Thứ nhất, tôi là đàn ông, cô là phụ nữ, với thân phận này cô đã từ chối những chuyện nên làm thì không có gì để nói. Thứ hai, tôi là chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế, cô là chủ tịch tập đoàn Vinh Tín. Cho nên, chúng ta chỉ nói chuyện làm ăn, nhưng tôi đã biết mục đích của cô, chuyện này cũng không có gì để nói. Trương Dịch cố ý dùng giọng điệu vô cùng lạnh nhạt để nói. Loại phụ nữ đẹp kiêu ngạo này thường là cung hoàng đạo bảo bình. Bề ngoài có thể trông rất tròn trịa đầy đặn, người bình thường khó có thể chế ngự. Nhưng chỉ cần bạn có bản lĩnh chui vào, bên trong chính là một khu rừng nguyên sinh, lăn lộn trong đó cũng được. Nhưng mà, Trương Dịch là một tên háo sắc có lý trí. Trong trường hợp không chắc chắn người phụ nữ này có an toàn hay không, hắn sẽ không dễ dàng làm gì với cô ta. Dù sao thì con hổ cái son phấn này chính là lợi dụng sắc đẹp của mình trực tiếp hạ gục một doanh nghiệp lớn có giá trị không kém gì tập đoàn Thịnh Thế. Thấy Trương Dịch bày ra dáng vẻ này, Hàn Vũ Nặc mỉm cười. Tôi đến đây là có thành ý, sao anh lại phải cự tuyệt người ta như vậy chứ? Nói thật, tôi biết bây giờ các anh làm thương mại điện tử rất tốn kém, mà vay ngân hàng cũng không thể cho các anh nhiều tiền như vậy. Cho nên, hợp tác với tập đoàn Vinh Tín của chúng tôi là một lựa chọn rất tốt. Mọi người đều hiểu rõ về nhau, lại đều là bạn cũ nhiều năm rồi, hợp tác cùng có lợi không tốt sao? Cô ta chống tay lên bàn, cười quyến rũ, chỉ cần anh đồng ý hợp tác, tôi nguyện ý lập tức đầu tư 100 tỷ vào Tao Bao của các anh. Hơn nữa, tôi chỉ cần 50% cổ phần. Vốn đăng ký của Tao Bao chỉ có 50 tỷ, Hàn Vũ Nặc nguyện ý bỏ ra gấp đôi số tiền nhưng chỉ cần một nửa cổ phần, phải nói là rất có thành ý. Nhưng Trương Dịch không ngốc, Tao Bao đã phát triển rồi, giá trị sau này sẽ lớn đến mức nào hắn hiểu rõ trong lòng. 100 tỷ, thậm chí còn không đủ tiền lẻ. Cô nghĩ nhiều quá rồi. Trương Dịch uống một ngụm trà, 100 tỷ mà muốn lấy đi một nửa cổ phần của chúng tôi. Thật là nằm mơ, giảm giá một nửa còn tạm được. Sắc mặt Hàn Vũ Nặc lập tức thay đổi. Cô ta nói muốn 50% cổ phần vẫn còn để lại không gian thương lượng, dù sao cô ta cũng hiểu, Trương Dịch không thể nhượng ra một nửa cổ phần, điều đó sẽ khiến hắn mất đi vị trí chủ đạo. Nhưng trong tưởng tượng của cô ta 35% tới 40% cổ phần hẳn là không thành vấn đề. Dù sao thì bây giờ nếu Trương Dịch muốn làm đến thị trường toàn quốc, quả thực cần rất nhiều vốn. Ai ngờ hắn lại chém giá của cô ta thấp đến vậy, 100 tỷ mà muốn chiếm 5% cổ phần. Tổng giám đốc Trương, anh đừng có đùa quá đáng. Anh thật sự cho rằng công ty của anh là Amazon sao? Hàn Vũ Nặc cười lạnh nói. Trương Dịch từ từ uống một ngụm trà, nhàn nhạt nói, tất nhiên là không, công ty của tôi sẽ mạnh hơn Amazon. Nếu không phải bây giờ là giai đoạn đầu khởi nghiệp, 100 tỷ này của cô mà muốn lấy 5% cổ phần thì tôi còn chẳng nỡ. Mặc dù điều này có vẻ như là hét giá trên trời nhưng Trương Dịch biết, nhiều nhất là 3 năm nữa, 100 tỷ thậm chí còn không lấy được 5% cổ phần. Tất nhiên, Trương Dịch nói vậy chỉ là để khuyên lui Hàn Vũ Nặc mà thôi, hắn lười giải thích nhiều như vậy. Tôi là người làm ăn,
Cô muốn hợp tác thì phải đồng ý với điều kiện của tôi. Nếu không đồng ý thì thôi, đơn giản vậy thôi. Trương Dịch nhàn nhạt nói. Hàn Vũ Nặc nhíu mày, tôi không tin anh không thiếu tiền. Dù bây giờ không thiếu thì sau này cũng sẽ thiếu. Tập đoàn Thịnh Thế thiếu tiền sao? Nói cho phải thì là không thiếu. Vốn lưu động có thể huy động 100-200 tỷ, nếu phát triển mạnh mẽ thương mại điện tử thì nhiều nhất có thể đầu tư 100 tỷ vào Taobao. Một số tiền lớn như vậy, muốn chiếm lĩnh thị trường Hoa Đông và Hoa Nam không thành vấn đề. Nhưng mục đích của Trương Dịch không phải là làm lớn một khu vực nào đó mà là nhanh chóng chiếm lĩnh thị trường toàn quốc. Để đạt được mục đích này, trong thời gian ngắn phải thu hút được số lượng lớn nhà cung cấp và khách hàng. Như vậy, sẽ là một cuộc chiến đốt tiền. Ban đầu chỉ cần hắn đồng ý huy động vốn hoặc niêm yết thì những vấn đề này cũng dễ giải quyết. Thương hiệu lâu đời của tập đoàn Thịnh Thế, cộng thêm dự án Taobao rất hấp dẫn, có thể nhanh chóng giúp hắn có được vài trăm tỷ vốn. Nhưng Trương Dịch rất tham lam. Bởi vì có hệ thống trong tay nên hắn cảm thấy mình có thể đạt được nhiều hơn. Đó chính là nhân lúc mọi người chưa kịp phản ứng, thương mại điện tử là một cơn gió lớn, nắm chắc mọi lợi ích trong tay mình. Vì vậy, hắn không nỡ chuyển nhượng dù chỉ 1% cổ phần. Tôi tự có cách giải quyết vấn đề tiền bạc, không cần cô phải lo. Trương Dịch thản nhiên nói. Anh nói thế là thế chấp vay tiền sao? Trong giọng nói của Hàn Vũ Nặc xuất hiện một chút chế giễu, nếu anh thực sự dùng tài sản của tập đoàn mình để thế chấp, lỡ thua thì anh sẽ mất hết. Trương Dịch nghe vậy, quay đầu nhìn Hàn Vũ Nặc. Khóe miệng hắn nở nụ cười tự tin. Nói cho cô biết, thứ nhất, tôi tuyệt đối sẽ không thua. Thứ hai, nhan sắc của cô trong mắt tôi, nhiều nhất cũng chỉ đáng giá 2.000 một đêm. Muốn dùng nó để đổi lấy cổ phần của tôi thì chỉ là mơ. Nói xong những lời này, Trương Dịch đứng dậy, được rồi, tôi không ở lại đây nữa. Vừa dứt lời, hắn đã quay người rời khỏi phòng riêng. 2.000 hả? Để lại Hàn Vũ Nặc một mình có chút xấu hổ ở lại đó, ánh mắt căm hận nắm chặt khăn trải bàn bằng lụa trước mặt. Trương Dịch, anh chờ đó cho tôi, dám làm nhục tôi sẽ khiến anh phải hối hận. Trương Dịch rời khỏi phòng riêng, lúc này tình cờ phát hiện giám đốc khách sạn đang đứng bên ngoài. Thấy Trương Dịch đi ra, ông ta còn tỏ ra ngạc nhiên. Anh, sao nhanh thế? Trương Dịch nói một câu đầy ẩn ý, không phải tôi không được, mà là cô ta không được. Nói xong, hắn ung dung đút hai tay vào túi quần, rời khỏi khách sạn. Giám đốc khách sạn với ánh mắt phức tạp đi vào phòng riêng. Thấy Hàn Vũ Nặc vẻ mặt bi phẫn, không nhịn được hỏi, chủ tịch, công việc làm ăn của ngài thuận lợi chứ? Ha ha, Trương Dịch giỏi lắm, không những từ chối ý tốt của tôi mà còn nhục mạ tôi một trận. Nợ này, tôi nhất định phải đòi lại cho bằng được. Cô ta dùng sức nắm chặt dao nĩa trong tay, hung hăng đâm vào miếng bít tết Wellington trong đĩa. Giám đốc khách sạn hơi nhíu mày, có chút không hiểu hỏi, chỉ vì một dự án thương mại điện tử thôi mà, có cần phải tức giận như vậy không? Bây giờ Amazon độc chiếm thị trường, nói cho phải thì không ai đấu lại được họ. Vị giám đốc này là người cũ của tập đoàn Vinh Tín, trước đây quan hệ với Hàn Vũ Nặc rất tốt nên mới dám nói chuyện với cô ta như vậy. Hàn Vũ Nặc nghe vậy liền thở dài, chậm rãi kéo chiếc váy dài màu đỏ đến bên cửa sổ. Nhìn Trương Dịch không chút do dự bước vào xe rời đi, ánh mắt cô ta càng lúc càng bùng cháy ngọn lửa giận dữ. Anh không hiểu đâu, tôi có thể cảm nhận được sự khác biệt của dự án đó. Mặc dù tôi không nói rõ được khả năng thành công là bao nhiêu nhưng nếu làm được thì đó là sự nghiệp lớn có thể lật đổ Amazon. Vì vậy, tôi mới không ngại đích thân ra trận, muốn hạ gục Trương Dịch. Cô ta thở dài, chỉ tiếc là Trương Dịch này không biết điều, thậm chí còn dám đối xử với tôi. Hả? Vị giám đốc tò mò nhìn, dường như đang chờ hóng hớt. Nhưng Hàn Vũ Nặc lại kịp thời dừng chủ đề này lại. Nhưng mà, tôi phải cho anh ta biết, đắc tội với một người phụ nữ là chuyện kinh khủng đến mức nào. Hừ, tôi nhất định phải để anh ta đích thân đến cầu xin tôi tha cho anh ta. Còn phải để anh ta quỳ xuống liếm ngón chân tôi. Giám đốc Cố, anh giúp tôi triệu tập những người cấp cao của tập đoàn, tôi muốn toàn diện ra tay với tập đoàn Thịnh Thế. Khóe miệng Hàn Vũ Nặc nở một nụ cười tự tin. Bây giờ tập đoàn Thịnh Thế đang đại lực phát triển Taobao, tiền đều đổ vào đó. Vậy thì các ngành khác chắc chắn sẽ thiếu vốn. Chúng ta đánh vào điểm yếu của anh ta, khiến cho hoạt động kinh doanh chính của anh ta lung lay. Đến lúc đó, anh ta không thể lo hết được mọi việc, chỉ có thể đến cầu xin tôi. Trương Dịch gặp Hàn Vũ Nặc một lần, vẫn rất thèm muốn nhan sắc của người phụ nữ này nhưng cô ta muốn góp vốn vào Taobao, Trương Dịch tuyệt đối sẽ không cho cô ta cơ hội này. Với hắn, phụ nữ là gia vị của cuộc sống, khiến cuộc sống thêm phần thi vị. Nhưng trước sự nghiệp của hắn, tất cả đều phải lùi lại một chút. Có đủ quyền lực, tiền bạc và địa vị, phụ nữ tự nhiên sẽ đến. Tuy nhiên, hành động trả thù của Hàn Vũ Nặc cũng nhanh chóng bắt đầu. Tô Minh Ngọc phụ trách toàn bộ hoạt động của tập đoàn, thời gian gần đây, áp lực mà cô phải đối mặt đột nhiên tăng lên rất nhiều.
Tập đoàn Vinh Tín bên kia bắt đầu cạnh tranh thương mại mạnh mẽ, dùng giá thấp giành khách hàng của họ hoặc nâng cao giá mua nguyên vật liệu. Dường như biết được tập đoàn Thịnh Thế đang phân chia vốn, một phần rất lớn đã đổ vào Tao Bao. Vì vậy, họ áp dụng biện pháp chiến tranh giá cả, buộc nhiều dự án truyền thống của tập đoàn Thịnh Thế rơi vào cảnh khó khăn. Mảng kinh doanh rượu trắng bên này, tập đoàn Vinh Tín cố tình nâng giá. Các nhà sản xuất đều bán hàng cho họ, chúng ta không đủ nguồn hàng rồi. Mảng kinh doanh khách sạn bên này, họ thậm chí còn tổ chức các hoạt động khuyến mãi. Bây giờ khách sạn của chúng ta mỗi ngày đều kinh doanh rất ế ẩm, căn bản không có thu nhập gì. Một loạt tin tức tồi tệ truyền đến tai Tô Minh Ngọc, khiến cô cũng nhíu mày lo lắng. Thừa nước đục thả câu, lúc này đánh chiến tranh giá cả muốn chúng ta sụp đổ sao? Thật đáng ghét. Nếu chỉ là chiến tranh giá cả của tập đoàn Vinh Tín, Tô Minh Ngọc căn bản sẽ không để ý. Loại thủ đoạn giết địch 1000 tự tổn hại 800 này, nhiều nhất chỉ có thể duy trì một thời gian, nếu không thì chính tập đoàn Vinh Tín cũng sẽ gặp xui xẻo. Nhưng bây giờ, tập đoàn Thịnh Thế còn phải đối mặt với những vấn đề khác. Đầu tiên là vốn mở rộng Tao Bao, dự án mở rộng đến toàn bộ tỉnh Giang Nam, vốn vẫn còn khá dồi dào. Nhưng nếu muốn tấn công thị trường toàn quốc thì nhất định phải có thêm một khoản tiền khổng lồ. Vấn đề là, ngay cả khi muốn thế chấp tài sản để vay ngân hàng thì cũng trở nên có chút khó khăn. Vì khoản thiếu hụt vốn 300 tỷ, không có ngân hàng nào dám dễ dàng cho họ vay. Có câu nói xưa nói rất hay, họa vô đơn chí. Khi những vấn đề này liên tiếp xảy ra, một vụ kiện cũng đang dần mở màn. Hàng hóa được bán trên nền tảng Tao Bao, ngoài một số hàng hóa tài sản của tiểu thương thì một phần rất lớn hàng hóa của các thương hiệu khác đều là hàng nhái. Ví dụ như mỹ phẩm, do không được Lam Áo ủy quyền, trên đó ngoài một số cửa hàng bán hàng chính hãng thì phần lớn tiểu thương đều bán hàng nhái. Sau khi sự việc này bị đại diện Lam Áo tại Hoa Hạ phát hiện, IELI Nam đã trực tiếp tìm đến trụ sở tập đoàn Thịnh Thế. Đây là hành vi xâm phạm bản quyền trắng trợn, tôi sẽ khiến các người phải gánh chịu trách nhiệm pháp lý. IELI Nam buông một câu đe dọa rồi bỏ đi. Sau đó vào ngày hôm sau, Lam Áo Hoa Hạ đã công bố một lá thư của luật sư, mũi nhọn trực chỉ tập đoàn Thịnh Thế. Trong một thời gian, cả thành phố đều xôn xao. Lam Áo là một thương hiệu lớn nổi tiếng, hầu như phụ nữ trong nước đều đã sử dụng sản phẩm của họ, vì vậy sức ảnh hưởng rất lớn. Phía chính thức của họ đã lên tiếng, đương nhiên sẽ đẩy tập đoàn Thịnh Thế và Tao Bao lên đầu sóng ngọn gió. Các đại V trên mọi nẻo đường đều chỉ trích kịch liệt, muốn lên án trang web làm hàng nhái này. Nhiều phương tiện truyền thông nổi tiếng cũng nhân cơ hội này giẫm đạp, mạnh mẽ chỉ trích mô hình kiếm tiền của Tao Bao là vô đạo đức. Kẻ làm hàng nhái sẽ chết, trang web bán hàng giả và hàng nhái chắc chắn không thể tồn tại lâu dài, Tao Bao nên bị đóng cửa. Trả lại quyền lợi cho các nhà sản xuất chính hãng, để hai chữ hàng nhái không còn trở thành danh từ thay thế cho cuộc sống thường ngày của chúng ta. Trang web rác rưởi cuối cùng cũng sẽ sụp đổ, ai là người dung túng cho một trang thương mại điện tử hàng nhái phát triển cho đến ngày nay. Đủ loại vấn đề, kéo tập đoàn Thịnh Thế vào vòng xoáy hỗn loạn. Ban đầu, hai chữ Tao Bao chỉ có chút danh tiếng ở khu vực xung quanh thành phố Thiên Hải, nhưng giờ đây, nhờ sức ảnh hưởng mạnh mẽ của Lam Áo Hoa Hạ, cư dân mạng trên cả nước đều biết đến cái tên này. Nhìn những bài báo tiêu cực trên mạng, Hàn Vũ Nặc rất vui mừng. Mảng kinh doanh truyền thống bị đàn áp, thương mại điện tử lại phải đối mặt với vụ kiện tụng. Trương Dịch, lần này tôi xem anh còn chống đỡ được bao lâu. Trụ sở chính của Amazon. Sau lần Dương Kỳ làm loạn như vậy, Wilson đã có chút ấn tượng về công ty Tao Bao này. Là người phụ trách khu vực châu Á, Thái Bình Dương, ông cũng chú ý một chút đến các bài báo về công ty này. Kết quả là không ngờ khi lên mạng xem, thậm chí không cần phải tra cứu, rất nhiều đều là tin tức về công ty này. Hàng nhái, hàng giả, nền tảng cấp thấp và các từ khóa khác tràn ngập toàn bộ mạng. Trên mạng, bạn thậm chí còn khó tìm thấy một lời khen nào về họ, những người lên tiếng trên mạng đều không ngừng chỉ trích trang web này, đồng thời tiện thể khen ngợi trang thương mại điện tử cao cấp Amazon. Wilson cười, ông lắc đầu, tôi đúng là, vậy mà lại bị lời nói của Dương Kỳ ảnh hưởng. Ban đầu còn tưởng rằng thực sự có một trang thương mại điện tử lợi hại nào đó xuất hiện. Kết quả là, ngay cả người dân bản địa của họ cũng không ủng hộ, chắc hẳn không đến nửa năm nữa sẽ bị đóng cửa. Ông ta không còn hứng thú gì với trang web này nữa, tự trách mình đã lãng phí thời gian quý báu để xem tin tức về họ. Tuy nhiên, ông ta vẫn thuận tay chụp lại một vài bức ảnh rồi gửi cho Dương Kỳ, đồng thời gửi cho anh ta một đoạn tin nhắn. Đây thực sự là một công ty đầy đe dọa, nó giống như một quả bom hẹn giờ, bất cứ lúc nào cũng có thể tự nổ tung. Dương Kỳ nhận được tin nhắn có phần nhục mạ này, thở hắt ra một hơi nhưng nhìn hai chữ Tao Bao, hắn ta lại chìm vào suy tư. Như vậy chẳng phải độ nổi tiếng của Tao Bao sẽ càng cao hơn sao? Tao Bao phát triển nhanh, vấn đề cũng đến nhanh hơn. Chỉ mới kinh doanh một tháng, do doanh số quá xuất sắc, dẫn đến doanh số bán hàng của họ tại Thiên Hải trong một tháng còn nhiều hơn Amazon rất nhiều lần. Vì vậy,
thương hiệu mỹ phẩm lớn nhất thị trường Hoa Hạ Lam Áo đã bị động chạm đến. Không còn cách nào khác, Hoa Hạ hiện là thị trường chủ lực của họ, cũng là thị trường quan trọng nhất. Bất kỳ động tĩnh nào ở đây cũng sẽ thu hút sự chú ý của họ. Đặc biệt là Thiên Hải, là một trong những thành phố có nền kinh tế phát triển nhất Hoa Hạ, có ảnh hưởng rất lớn. Vì vậy, khi phát hiện ra Taobao ngang nhiên bán hàng nhái của họ, họ lập tức nổi giận và bắt đầu phản công. Nhất định phải bóp chết mầm mống này, không thể để hiện tượng như vậy tồn tại, nếu không thị trường của chúng ta ở Hoa Hạ sẽ trở nên hỗn loạn. Tổng giám đốc tập đoàn Lam Áo thông qua video từ xa, hét lớn với người phụ trách khu vực Hoa Hạ là Jerinan. Xin hãy yên tâm, tôi nhất định sẽ không tiếc bất cứ giá nào, sử dụng mọi biện pháp để trang web tồi tệ này nhanh chóng đóng cửa, đồng thời bồi thường cho chúng tôi mọi tổn thất. Jerinan đảm bảo chắc nịch. Hừ, vậy thì tốt nhất là anh có thể hoàn thành nhiệm vụ một cách hoàn hảo. Sau khi nói xong, tổng giám đốc đã kết thúc cuộc gọi video. Còn Jerinan nhớ lại ba ông lớn của Taobao mà hắn ta gặp hôm đó, Trương Dịch, Tô Minh Ngọc và Chu Peter, lập tức nghiến răng nghiến lợi. Đáng ghét, thật là quá đáng, không hợp tác được thì dùng thủ đoạn bẩn thỉu như vậy để ăn cắp sao, tôi sẽ không để các người toại nguyện đâu. Hắn ta hét lớn với thư ký của mình, nhanh chóng thông báo cho bộ phận pháp lý và bộ phận quan hệ công chúng đến đây, tôi muốn kiện họ. Đồng thời lợi dụng phương tiện truyền thông để công bố hành vi xấu xí của họ, cho người tiêu dùng biết rằng họ bán toàn là hàng giả, hàng nhái. Nhất định phải khiến họ đóng cửa, không còn ai mua hàng của họ nữa. Vì vậy, cuộc phản công của tập đoàn Lam Áo nhanh chóng ập đến. Trên các nền tảng mạng xã hội, phương tiện truyền thông và tự phương tiện truyền thông, tài khoản chính thức của Lam Áo không ngừng thể hiện lập trường của mình, lên án hành vi bán hàng giả, hàng nhái của Taobao. Đồng thời, họ cũng lợi dụng các mối quan hệ công chúng để mời những người nổi tiếng trên mạng ủng hộ Lam Áo, yêu cầu người tiêu dùng gỡ cài đặt Taobao, tẩy chay hành vi làm hàng nhái. Nhưng liệu họ có được như ý muốn không? Sân golf Dona Sai Thiên Hải. Trương Dịch mặc một bộ đồ thể thao thoải mái, đang chơi golf trên sân. Áo phông polo trắng của Baleno Polo và quần lụa ý màu xám, đội một chiếc mũ có chữ ký của Tiger Woods, nhìn vào là thấy có phong cách. Hắn ta cầm gậy đánh golf đứng trên bãi cỏ, chăm chú nhắm vào một quả bóng golf, mất đến nửa phút mới lấy đủ can đảm để vung mạnh một cú. Kết quả là, quả bóng golf vẫn nằm im tại chỗ, ngược lại thì gậy đánh golf trong tay lại bay ra ngoài. Bốp bốp bốp. Phía sau lập tức vang lên tiếng vỗ tay như sấm. Tốt, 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 đúng là Trương tổng, động tác vung gậy này đúng là nhập hồn Tiger Woods. Đừng nhìn bóng không bay ra ngoài nhưng khí thế thì thẳng lên trời cao, khiến người ta phải sợ hãi. Vài ông già 50-60 tuổi ở phía sau vỗ tay nịnh nọt. Bọn họ đều là tổng giám đốc của mấy công ty niêm yết ở Thiên Hải, lần này không ngờ lại có thể gặp được Trương Dịch đến chơi golf, nói thế nào cũng phải mặt dày mày dạn theo đến đây. Trương Dịch bĩu môi, mệt rồi, nghỉ một lát. Hắn ta vừa duỗi lưng, cô hầu gái mặc đồ chơi golf gợi cảm bên cạnh lập tức chạy đến. Áo của Nặc Nặc màu xanh, còn Y thì màu hồng. Theo động tác khéo léo của họ, một số thứ sóng cuộn cũng thình thịch nhảy lên nhảy xuống. Chủ nhân, đến uống nước. Chủ nhân, anh mệt rồi sao? Em xoa bóp chân cho anh nhé. Trương Dịch thậm chí không cần động đậy đã được hai cô hầu gái dìu đến dưới ô che nắng bên cạnh. Hắn ta ngồi xuống, Nặc Nặc rót trà cho hắn ta, bên cạnh còn có trái cây đã gọt sẵn. Còn Y thì rất hiểu chuyện, xoa vai bóp chân cho hắn ta. Ra ngoài chơi có vui không? Trương Dịch cười nháy mắt với họ, tiện tay xoa xoa khuôn mặt nhỏ nhắn hồng hào của Y. Vui ạ, chỉ cần được ở bên chủ nhân, Nặc Nặc, Y, ở đâu cũng vui hả? Hai cô hầu gái cười rất rạng rỡ. Trương Dịch hài lòng cười. Vài tổng giám đốc công ty khác lại đi theo đến. Trương tổng, động tác đánh bóng của anh vừa nãy thật sự quá đẹp trai. Nhìn chúng tôi vô cùng ngưỡng mộ, hay là trưa nay để tôi làm chủ, mời anh uống 2 ly nhé. Một ông già Địa Trung Hải mặt đầy vẻ mong đợi hỏi. Trương Dịch liếc ông ta một cái, xua tay với họ. Lần sau đi, bây giờ tôi rất bận, lát nữa còn bận hơn. Nói rồi, tay phải của con Y thì rất hiểu chuyện, xoa vai bóp chân cho hắn ta. Hắn ta lướt qua khuôn mặt Y, trượt xuống cổ cô ta, chui vào cổ áo. Y đỏ mặt, hơi thở cũng trở nên gấp gáp. Mấy ông già thấy vậy lập tức hiểu ý, lúc này mà làm phiền hứng thú của người khác, chẳng phải là tự tìm đường chết sao. Ồ, tôi cũng nhớ ra là có việc phải làm. Vậy không làm phiền hứng thú của Trương tổng nữa, lần sau nhất định để tôi mời anh uống 2 ly. Xin phép cáo lui, xin phép cáo lui. Sau khi mấy ông già rời đi, Trương Dịch cười khinh thường. Thật là, tôi cũng muốn khiêm tốn một chút, sao vẫn bị nhận ra thế này. Nặc Nặc mỉm cười, chủ nhân không biết sao, trong sân golf, rất nhiều người đến đây không phải để chơi golf, mà là để kết giao với người quyền quý. Thân phận của anh nhất định đã bị quản lý sân golf tiết lộ ra ngoài,
cho nên mới có nhiều tổng giám đốc công ty muốn đến đây làm quen. Bọn họ cấp bậc còn chưa đủ. Trương Dịch cười nhắm mắt lại. Đó là đương nhiên rồi, làm sao bọn họ có thể so sánh với anh được? Nặc Nặc đầy mắt ngưỡng mộ. Trương Dịch đưa tay ra sau, báo hôm nay đâu, tôi xem thử có chuyện gì hay ho không. Nặc Nặc vội vàng đi lấy báo hôm nay đưa cho Trương Dịch. Tập đoàn của chúng ta lên trang nhất rồi, nhưng mà giọng nói của Nặc Nặc có chút yếu ớt, hình như không phải tin tốt. Ồ, vậy sao? Trương Dịch cười nhạt, mở tờ báo ra xem. Kết quả là trang nhất dùng cả một mặt báo để đưa tin về việc trang web Taobao bán mỹ phẩm nhái. Quyết tâm đấu tranh với thế lực xấu, tập đoàn Lam Áo khởi kiện, đòi Taobao bán hàng giả phải đền tội. Giọng nói của Trương Dịch lập tức run rẩy. Tập đoàn Lam Áo lại ra tay rồi. Nặc Nặc và Y Y thấy vậy liền vội vàng an ủi, chủ nhân, anh đừng lo. Chuyện này nhất định sẽ được giải quyết ổn thỏa. Ha ha ha. Trương Dịch lại ngửa mặt lên trời cười lớn, lo lắng. Tôi lo lắng cái gì, tôi còn chưa kịp vui đây. Ánh mắt hắn ta tràn đầy sự hừng hực, ánh mắt kích động không ngừng lay động. Mặc dù bị khởi kiện là chuyện tôi đã dự đoán trước nhưng tôi không ngờ phản ứng của tập đoàn Lam Áo lại lớn như vậy. Lần này, tôi rút được quẻ thượng thượng rồi. Hai cô hầu gái nghe xong thì mặt đầy vẻ hoang mang. Chủ nhân, người ta đang mắng công ty chúng ta bán hàng giả, còn khởi kiện nữa. Sao anh lại nói là quẻ thượng thượng? Trương Dịch mỉm cười lắc đầu. Các cô phục vụ người thì chuyên nghiệp nhưng về tiếp thị thì chẳng biết gì cả. Trong học thuyết tiếp thị, có một thủ đoạn gọi là phản diện xào tác mà. Nặc Nặc và Y Y trợn tròn mắt. Xào mặt. Tại văn phòng tổng giám đốc ở tầng cao nhất của tòa nhà trụ sở chính tập đoàn Thịnh Thế. Tô Minh Ngọc đứng trước cửa sổ sát đất, nhìn thấy toàn cảnh thành phố Thiên Hải phồn hoa rộng lớn trước mắt, khóe miệng vẫn là vẻ mặt 3 phần lạnh lùng 7 phần khinh thường. Tổng giám đốc Tô, bây giờ bên ngoài đánh giá chúng ta rất tệ, thậm chí Lam Áo còn thuê người cho ứng dụng của chúng ta đánh giá 1 sao. Nhiều người đã gỡ cài đặt sản phẩm của chúng ta. Nếu cứ tiếp tục như vậy, chúng ta sẽ không chịu nổi nữa. Tổng giám đốc Tô, tập đoàn Vinh Thịnh cạnh tranh không lành mạnh, chúng ta thiếu vốn. Ngay cả hoạt động kinh doanh truyền thống cũng khó có thể duy trì, phải làm sao đây? Tổng giám đốc Tô, tòa án đã gửi chat đòi chúng ta 10 ngày sau phải đến tòa án nhân dân quận Nam Sơn để tham gia xét xử, cô xem. Nghe thấy giọng nói lo lắng của cấp dưới phía sau, khóe miệng Tô Minh Ngọc hiện lên một tia chế giễu nhàn nhạt. Được rồi, tôi biết rồi, đặt đồ ở đó, các anh đi xuống đi. Cấp dưới thấy Tô Minh Ngọc vào thời điểm này mà vẫn còn lạnh nhạt như vậy, tất cả đều nhìn nhau. Chẳng lẽ cô không nhìn ra tình hình hiện tại tệ đến mức nào sao? Nếu không cẩn thận, đừng nói là Taobao không làm được nữa, có thể ngay cả nghề chính của chúng ta cũng phải đáp đi vào. Trong tình trạng thiếu hụt chuỗi vốn, cố tình mở rộng nhiều chuỗi ngành nghề, dẫn đến việc tự mình chơi hỏng thì không đếm xuể. Trước đây ở Trung Quốc có một doanh nghiệp làm TV rất giỏi, chẳng phải đã phá sản theo cách này sao? Bây giờ ông chủ đã chạy sang Mỹ làm kẻ trốn nợ, còn định làm xe điện nữa. Nhưng Tô Minh Ngọc đã lên tiếng, những người khác cũng không dám trái lời, đành phải đưa đồ trong tay cho trợ lý Điền Huệ bên cạnh, sau đó lần lượt rời khỏi văn phòng. Tô Minh Ngọc hít một hơi thật sâu, khóe miệng dần nở nụ cười rạng rỡ. Mặc dù tình hình có chút rắc rối hơn so với tưởng tượng nhưng đúng là giống như hắn ta đã nói lúc đó. Nhớ lại lúc mới làm thương mại điện tử, Trương Dịch đã đưa ra con đường phát triển từ nông thôn bao vây thành thị. Con đường cao cấp đã bị Amazon độc quyền, trong thời gian ngắn mà đối đầu trực diện với họ thì chỉ có đường chết. Rốt cuộc thói quen tiêu dùng của người tiêu dùng không thể thay đổi trong một sớm một chiều. Vì vậy, họ sẽ đi làm hàng hóa nhỏ, đi làm những mặt hàng nhái giá rẻ mà người bình thường không tiện nói ra nhưng lại rất thích sử dụng. Hàng nhái thì sao? Trung Quốc là cường quốc gia công, rất nhiều nhà máy nhái đều từng gia công cho các nhà sản xuất chính hãng, sau đó tự mình âm thầm sản xuất. Sản phẩm nhái của họ so với hàng chính hãng không chênh lệch bao nhiêu nhưng giá cả lại chênh lệch đến mấy lần thậm chí hàng chục lần. Nếu không thì tại sao Taobao lại có thể thu hút được 8 triệu người dùng trong vòng 1 tháng? Chính là vì sản phẩm của họ vừa tốt vừa rẻ. Còn về vấn đề bị khởi kiện sao? Ha ha, Trương Dịch cũng đã đề cập đến, thậm chí còn dự đoán trước được một thương hiệu lớn như Lam Áo sẽ khởi kiện. Vì vậy, hơn 1 tháng trước, hắn ta đã chuẩn bị sẵn phương án đối phó. Còn về phía Hàn Vũ Nặc, Tô Minh Ngọc hoàn toàn không quan tâm. Trương Dịch đã nói với cô, chỉ cần Taobao phát triển, quy mô sẽ gấp hàng chục lần tập đoàn Thịnh Thế hiện tại. Ngành truyền thống cứ coi như con ghẻ, tạm thời duy trì dòng tiền lưu chuyển bình thường là được. Hàn Vũ Nặc muốn nhắm vào thì cứ để cô ta nhắm vào. Tệ lắm thì thị trường ngoại tuyến tôi nhường cho cô ta trước. Đợi đến khi Taobao của tôi thành công, những thứ này cô ta phải trả lại cho tôi hết. Thông báo cho Chu Peter, chúng ta có thể triển khai phương án rồi. Tô Minh Ngọc nhàn nhạt nói với Điền Huệ.
Điền Huệ mặc dù không biết cái gọi là phương án đó là gì nhưng vẫn nhanh chóng gọi điện cho Chu Peter, thông báo cho hắn ta bắt đầu phương án. Trong ngành tiếp thị có một kỹ thuật gọi là quảng cáo phản diện. Nói chính là cố ý lợi dụng tin tức tiêu cực của mình, phóng đại hiệu quả của nó, đạt được mục đích để nhiều người biết đến hơn. Trương Dịch nằm trên ghế nằm, một tay vuốt ve vòng eo thon thả của Nặc Nặc, cười mị mị giải thích với họ. Có câu nói hay, chuyện tốt không ra khỏi cửa, chuyện xấu truyền ngàn dặm. Sở thích hóng chuyện và xem người khác gặp xui xẻo của mọi người từ xưa đến nay không thay đổi. Vì vậy chỉ cần chúng ta có thể lợi dụng tốt cơ hội này, chúng ta có thể khiến hai chữ tao bao truyền khắp cả nước. Ban đầu đây là điều rất khó làm được, dù sao thì ảnh hưởng của tao bao chúng ta hiện tại vẫn chưa đủ. Nhưng không ngờ Lam Áo lại lợi hại như vậy. Lợi dụng thủ đoạn quan hệ công chúng của họ, không tiếc sức lực bôi đen chúng ta trên mạng. Bây giờ thì tốt rồi, ban đầu rất nhiều người không biết đến tao bao, bây giờ ngược lại là thông qua thương hiệu quốc dân Lam Áo mà biết đến. Tôi phải cảm ơn Lam Áo đã giúp chúng ta làm tốt công tác quan hệ công chúng. Trên mặt hắn tràn đầy nụ cười đắc ý. Lam Áo sẽ tức giận như vậy, hơn nữa vì một thị trường ở Thiên Hải, mà điều động toàn bộ sức mạnh của tập đoàn là điều hắn không ngờ tới. Nhưng đây là chuyện tốt. Nặc Nặc chớp chớp đôi mắt to sáng ngời ngây thơ như những vì sao, không hiểu, chủ nhân nhưng như vậy chẳng phải khiến toàn dân đều cho rằng công ty của chúng ta rất tệ sao, như vậy hẳn không phải là chuyện tốt chứ. Nặc Nặc no. Trương Dịch mỉm cười lắc ngón tay, tiếp tục giải thích. Ưu điểm của phản diện xào nấu rất rõ ràng, đó là tốc độ truyền bá nhanh, hơn nữa chi phí truyền bá thấp, sẽ khiến những cư dân mạng thích xem người khác gặp xui xẻo tự phát truyền bá trên mạng. Nhưng nhược điểm của nó cũng rất rõ ràng, đó là nếu xào nấu thành phần phản diện quá mức, không kiểm soát tốt mức độ, ngược lại sẽ khiến bản thân sa lầy vào đó, không thể tự thoát ra được. Vậy, rốt cuộc nên nắm bắt mức độ như thế nào? Y tò mò hỏi. Trương Dịch xoa đầu cô, mấy ngày trước mới nhờ người nhuộm tóc cô thành màu hồng, kết hợp với mái tóc mái xéo và thân hình đầy đặn. Quả thực có 8 phần giống với một cô bé loli nổi tiếng nào đó trong truyện tranh Nhật Bản. Mức độ nằm ở chỗ, một bên phản diện xào nấu, điểm bị chỉ trích của họ cuối cùng có thể đảo ngược được hay không, hoặc có thể được công chúng chấp nhận hay không. Giống như một số tin tức tiêu cực của người nổi tiếng vậy. Đôi khi truyền ra ngoài, mặc dù bị rất nhiều người chỉ trích nhưng vì dù sao cũng nằm trong phạm vi chấp nhận của chuẩn mực đạo đức. Cho nên người nổi tiếng thu được một lượng lớn sự chú ý, sau đó vẫn có thể tiếp tục hoạt động trong giới giải trí. Nhưng phản diện xào nấu quá mức, hành vi quá tệ, đã vượt quá giới hạn chấp nhận của người bình thường, vậy thì thiết lập nhân vật của cô ta sẽ hoàn toàn sụp đổ, thậm chí còn tự tay chôn vùi con đường hoạt động trong giới giải trí của mình. Nặc Nặc gật đầu, có vẻ như hiểu mà không hiểu. Nói như vậy, tao bao của chúng ta có thể lật ngược tình thế hay không, phải xem người tiêu dùng có chấp nhận vấn đề của chúng ta hay không. Ha ha ha, tất nhiên là sẽ chấp nhận rồi. Trương Dịch cười lớn, cười rất vui vẻ. Bởi vì, mặc dù mọi người đều ghét sản phẩm nhái trên miệng, nhưng sau lưng, phần lớn mọi người đều thích lắm chứ. Vì nghèo, mà lại muốn sĩ diện, cho nên họ cũng mong muốn có thể mua được hàng hóa chất lượng tốt nhất với giá cực thấp. Vậy thì hàng nhái thực ra chính là lựa chọn tốt nhất của họ. Ánh mắt của Trương Dịch trở nên có chút sâu thẳm, dù sao thì hàng nhái vốn dĩ là hành động xén lông cừu của nhà tư bản, làm lợi cho đại chúng. Tôi mặc dù không cho rằng làm như vậy rất đáng khen ngợi nhưng cũng không thấy có gánh nặng đạo đức gì. Khóe miệng hắn từ từ cong lên, nhìn hai cô hầu gái ngây thơ đáng yêu, mỉm cười nói, chờ xem đi. Những người đó mắng tao bao dữ dội thế nào, sau khi về nhà, sẽ tải tao bao điên cuồng thế ấy. Nhờ có sự giúp đỡ của Lam Áo, lượng tải xuống app của chúng ta lại sắp phá kỷ lục rồi. Bộ phận vận hành dự án tao bao của tập đoàn Thịnh Thế. Chu Peter ngồi trong văn phòng sáng sủa, vừa xem tin tức trên màn hình lớn trước mặt, vừa chờ đợi mệnh lệnh từ cấp trên. Sau lưng hắn, hơn 30 thành viên vận hành đã sẵn sàng, trước mặt họ là máy tính và hơn 10 chiếc điện thoại, đã nóng lòng muốn bắt đầu làm việc. Đột nhiên, điện thoại của Chu Peter reo lên. Hắn cầm lên nghe máy, Điền Huệ ở đầu dây bên kia chuyển lời của Tô Minh Ngọc. Chu Peter gật đầu, vâng, tôi hiểu rồi. Gác máy, hắn đột nhiên quay người lại, cả người không tự chủ được mà run rẩy. Tập đoàn Lam Áo đã bắt đầu phát động dư luận tấn công. Lần này họ không tiếc sức lực tấn công tao bao, thế mà lại gây ra một cơn sốt trên mạng. Thật tuyệt quá, quả thực là cơ hội trời cho. Quả nhiên là anh Trương Dịch là người đàn ông giống như thần, tất cả đều nằm trong dự liệu của anh ấy. Các thành viên bộ phận vận hành bên dưới cũng không thể kìm nén được vẻ phấn khích trên mặt mà hét lên. Oa oa oa, tuyệt quá, bây giờ thì sự chuẩn bị 1 tháng của chúng ta cuối cùng cũng có hiệu quả rồi. Chu Peter vung tay ra, bây giờ, bộ phận vận hành tao bao toàn lực quan hệ công chúng cho tôi. Tận dụng tốt thế lớn mà tập đoàn Lam Áo ban tặng cho chúng ta, quảng bá thương hiệu tao bao này đến toàn quốc. Nhóm dư luận Weibo,
lập tức thông qua tài khoản chính thức của Taobao để đăng tin, trực tiếp đối đầu với Lam Áo. Đừng nương tay, phải tàn nhẫn bao nhiêu thì tàn nhẫn bấy nhiêu, như vậy thì ngày mai sẽ trực tiếp lên top tìm kiếm của Weibo. Nhóm vận hành phương tiện truyền thông mới, lập tức sử dụng tất cả các tài khoản nền tảng xã hội, bày tỏ rõ ràng thái độ của Taobao cho tôi. Nhớ là vừa mắng Lam Áo, vừa phải nói rõ ưu thế về nền tảng và đặc điểm giá rẻ chất lượng tốt của Taobao chúng ta. Nhóm Thủy Quân, bảo Thủy Quân đã liên lạc điên cuồng đăng bài trên mạng cho tôi. Phải để cho nền tảng Taobao này được mọi người biết đến trong thời gian ngắn nhất. Jupiter hét lên. Oa oa oa. Hàng chục nhân viên bộ phận vận hành Taobao lập tức hành động điên cuồng. Jupiter ngẩng đầu lên, thở dài một hơi, trong mắt tràn đầy sự sùng bái. Tổng giám đốc Trương Dịch quả thực là thần marketing, thậm chí có thể dự đoán được mọi chuyện xảy ra ngày hôm nay. Một tháng trước, khi Trương Dịch lập kế hoạch kinh doanh, đã nói với Tô Minh Ngọc và Jupiter rằng phía chính thức của Lam Áo chắc chắn sẽ phản kích mạnh mẽ. Cho nên đến lúc đó, hãy lợi dụng độ hot của thương hiệu của họ để thực hiện một đợt phản công tiêu cực. Tại sao Trương Dịch lại tính toán chính xác rằng Lam Áo sẽ có động thái lớn? Thứ nhất, do sự ngang ngược của Amazon nên những năm gần đây, hàng nhái trong nước vẫn dừng lại ở giai đoạn xưởng nhỏ và cửa hàng nhỏ. Trên mạng hầu như không tìm thấy sản phẩm nhái, cho nên Lam Áo chưa từng gặp phải hành vi nhái quy mô lớn như vậy. Thứ hai, Hoa Hạ là thị trường lớn nhất của Lam Áo hiện nay, rất được họ coi trọng. Với suy nghĩ của người Mỹ, khi gặp phải tình huống này, phản ứng đầu tiên chính là kiện tụng và tấn công dư luận. Có thể nói, họ chỉ chờ Lam Áo nhảy ra chửi bới. Bộ phận vận hành đã chuẩn bị đầy đủ, thậm chí cả văn bản phản công Lam Áo cũng đã chuẩn bị xong. Vì vậy, trên mạng, đột nhiên nổi lên một cơn bão mới. Ban đầu là do tập đoàn Lam Áo phát động, chỉ trích và cáo buộc công ty con Taobao của tập đoàn Thịnh Thế. Sau đó, đợi đến khi Lam Áo khuấy động cơn gió này lên, Taobao không những không ra mặt xin lỗi mà còn phản kích dữ dội. Tài khoản chính thức của Taobao đã đăng tải quan điểm của mình trên các phương tiện truyền thông xã hội lớn. Đối với hành vi bị tập đoàn Lam Áo cáo buộc vô cớ lần này, chúng tôi vô cùng lấy làm tiếc. Tại đây, Taobao tuyên bố nghiêm túc, chúng tôi chỉ là nền tảng công nghệ của bên thứ ba, không có quan hệ mua bán hàng hóa trực tiếp với nhà cung cấp và cửa hàng, chỉ thu phí dịch vụ. Tất nhiên, sau này chúng tôi sẽ tăng cường quản lý chất lượng hàng hóa của các thương gia. Nói đến đây còn khá chính thức, chỉ là đổ lỗi đơn giản mà thôi. Lúc đầu Trương Dịch rất gian xảo, không hợp tác trực tiếp với các nhà sản xuất hàng nhái mà thông qua những người bán lẻ như tiểu thương ở huyện Linh Quỳ để chuyển rủi ro. Nhưng tuyên bố tiếp theo thì có vẻ thú vị hơn. Đối với việc tập đoàn Lam Áo cáo buộc Taobao bán hàng giả, chúng tôi Taobao xin bày tỏ sự phẫn nộ. Người tiêu dùng là nhóm người rất thông minh, họ sẽ dùng sức mua của mình để bỏ phiếu cho hàng hóa. Cho đến nay, chúng tôi chưa bán một sản phẩm mỹ phẩm nào bị trả lại vì chất lượng. Hơn nữa, doanh số mỹ phẩm của Taobao trong tháng 9 đã vượt xa doanh số của hàng chính hãng của Lam Áo tại Thiên Hải. Điều này có thể chứng minh rằng hàng hóa của Taobao thực ra có tỷ lệ giá cả hiệu quả cao hơn và phù hợp hơn với đại chúng không. Tiếp theo thậm chí còn đăng tải một số ảnh chụp màn hình trang web. Điểm này khá thông minh, bởi vì mặc dù rất nhiều người trên toàn quốc đang tẩy chay Taobao nhưng ngoài Thiên Hải ra, rất ít người sử dụng loại app này. Sau đó, khi mọi chuyện trở nên sôi nổi, lại vì thấy nó cấp thấp mà không ai sử dụng. Phía chính thức của Taobao đăng ảnh chụp màn hình trang web và hàng hóa lên, tương đương với một đợt tiếp thị quảng bá cho Taobao. Mặc dù những hình ảnh trên đã được làm mờ nhưng vẫn có thể thấy đó là một số loại mỹ phẩm nhái thương hiệu nổi tiếng của Lam Áo. Nhưng giá cả chỉ bằng chưa đến 1/10 hàng chính hãng của Lam Áo. Bên dưới còn có tỷ lệ đánh giá siêu cao và bình luận của người dùng. Tôi nghe bạn bè giới thiệu đến mua, vốn tưởng rằng rẻ như vậy thì hiệu quả không tốt lắm. Nhưng không ngờ lại chẳng khác gì hàng chính hãng. Quá tuyệt, lần sau sẽ lại đến. Rất thích Lam Áo nhưng tiếc là quá đắt. Không ngờ ở đây có thể mua được với giá rẻ như vậy. Nghe nói còn là do nhà máy trước đây của Lam Áo sản xuất, chất lượng thực sự rất tốt. Đánh giá 5 sao, nhất định phải giữ mãi cửa hàng như thế này nhé. He he, tôi ẩn danh đây, sợ người khác phát hiện ra mình mua đồ nhái. Nhưng sau khi mua về thì bạn thân của tôi cũng dùng, đều không phát hiện ra là đồ nhái. Ha ha ha, cảm thấy lời quá. Nhìn giá là biết đồ nhái rồi, cầm trên tay thì thấy hiệu quả vẫn kém hơn hàng chính hãng một chút. Nhưng một xu một giá, mua được sản phẩm như vậy với mức giá này vẫn rất đáng. Bên dưới sản phẩm đều là tỷ lệ đánh giá siêu cao. Bởi vì Taobao là công ty thương mại điện tử đầu tiên đi ngược lại tư duy thông thường. Khởi nghiệp bằng những mặt hàng nhỏ và sản phẩm nhái nên đã đáp ứng được rất nhiều nhu cầu mua sắm của những người không có tiền. Người tiêu dùng thông minh sẽ dùng rồi mới quyết định, chỉ trong tháng 9 chúng tôi thử nghiệm tại Thiên Hải đã đạt được thành quả to lớn. Điều này đã nói lên tất cả. Sau này Taobao vẫn sẽ kiên trì với quyết tâm phục vụ nhân dân, để tất cả người dân Hoa Hạ đều có thể mua được hàng hóa tốt nhất với giá thấp nhất, đánh sập giá của những kẻ gian thương.
Tại đây Taobao có thể đảm bảo với toàn thể nhân dân cả nước, hàng hóa của chúng tôi giá nào của nấy, đảm bảo đều xứng đáng với giá trị. Tất nhiên, nếu có người muốn bỏ ra 20 đồng để mua hàng hiệu Hermes chính hãng thì tôi khuyên bạn đừng đến đây. Phản kích của Taobao vô cùng cứng rắn và sắc bén. Những lời lẽ ngang ngược này đã gây nên một cơn sốt trên mạng. Ngay khi nhìn thấy những lời lẽ này, cư dân mạng đã lập tức đưa nó lên top tìm kiếm. Nhưng bên dưới toàn là những lời lẽ mắng chửi. Vì, không biết xấu hổ, bán hàng nhái mà còn có thể ngang nhiên như vậy, thật đáng xấu hổ cho thế giới này khi có những trang web như các người. Làm sai mà không xin lỗi, còn lấy đó làm vinh quang. Hiện tượng này phải tuyệt đối ngăn chặn, nhất định phải trừng phạt nghiêm khắc Taobao. Hàng nhái thì mãi mãi là hàng nhái, làm sao có thể so sánh với hàng chính hãng. Hừ, tôi chỉ mua hàng chính hãng của Lam Áo, dùng hàng nhái thì ai mà biết được có tác dụng phụ gì. Ôi, đây chính là lợi dụng tâm lý tham rẻ của người dân để kiếm tiền. Đây rốt cuộc là sự tha hóa của nhân tính hay là sự suy đồi của đạo đức? Chúng ta nên tự kiểm điểm lại rồi. Bên phía Lam Áo chính thức, Gerinan cũng đã nhìn thấy tuyên bố mà Lam Áo đăng tải. Hắn ta nghiến răng nghiến lợi, trên đời này sao lại có kẻ mặt dày vô sỉ đến vậy? Trương Dịch, nhất định là do thằng nhóc hôm đó làm, không biết xấu hổ. Nhưng sau khi nhìn thấy bình luận của cư dân mạng về bài phát biểu này của Taobao, trong lòng hắn ta lập tức thoải mái hơn nhiều. Gerinan nở nụ cười mãn nguyện, cũng may, xem ra người tiêu dùng sẽ không mua hàng, hơn nữa còn rất căm ghét hành vi của Taobao, như vậy thì tôi yên tâm rồi. Ký túc xá nữ của một trường đại học nào đó, nữ sinh năm 2 Thẩm Tư Tư chỉ mặc áo lót dây và quần lót gen ngồi trên giường, vừa vô tư ngoáy chân vừa để lại bình luận trên Weibo. Trang web nhái chết tiệt kia đi chết đi, Thẩm Tư Tư này thà chết đói, nhảy từ trên lầu xuống cũng không dùng sản phẩm của các người. Sau khi đăng tải quan điểm của mình, số lượt thích nhanh chóng vượt quá 50, khiến cô rất vui. Quả nhiên mình là một cô gái có chính nghĩa. Cô tự đắc nói, sau đó tiện tay đóng Weibo, tìm thấy ứng dụng có tên Taobao trong cửa hàng ứng dụng. Đôi mắt của Thẩm Tư Tư sáng lên, hơi mím môi. Thật sự có thể mua được một thỏi son gió mát Lam Áo ở đây với giá 30 đồng không? Chỉ cần nghĩ đến ảnh chụp màn hình trong bài đăng của Taobao, cô đã vô cùng phấn khích. Bình thường trên mạng căn bản không mua được son gió mát rẻ như vậy, các cửa hàng nhỏ xung quanh thì có bán nhưng đều phải 7-80 đồng một thỏi, có loại chất lượng còn không tốt. Cô cẩn thận tải Taobao về, sau đó nóng lòng bắt đầu tìm kiếm mỹ phẩm mà mình ưng ý. Kết quả vừa tìm kiếm, lập tức có hàng chục cửa hàng hiện ra. Cửa hàng bán chạy nhất thậm chí đã bán được 50.000 thỏi trong một tháng. Thật sự chỉ cần 30 đồng, hơn nữa đơn hàng đầu tiên còn được giảm giá 90%. Trời ơi, chỉ có 3 đồng thôi, khác gì cho không. Thử mua một thỏi xem sao, dù sao trên đó cũng ghi là được trả hàng miễn phí. Dù sao cũng không lỗ bao nhiêu, chỉ có 3 đồng thôi. Nhưng nếu thực sự dùng tốt thì cô sẽ lời to. Vì vậy, Thẩm Tư Tư đã đăng ký tài khoản, sau đó nhấn vào nút mua hàng. Tại văn phòng của một công ty nào đó, Trương Khiết mặc chiếc áo sơ mi trắng đang lướt Weibo, nhìn thấy một trang web bán hàng nhái như Taobao còn dám vênh váo như vậy, lập tức cảm thấy rất ghét. Thật là một trang web rác rưởi, rõ ràng là bán hàng nhái của người ta mà còn vênh váo như vậy, xem tôi mắng cho. Cô nhanh tay để lại bình luận bên dưới Weibo của Taobao, hàng nhái không nên trở thành trò vui của tập thể, mà nên là sự tự phản tỉnh của nhân tính. Tại sao chúng ta lại vì lợi ích cá nhân mà đi làm tổn thương những nhà sản xuất đã vất vả nghiên cứu? Sau khi đăng xong, cô cảm thấy mình đã làm được việc chính nghĩa, trong lòng cũng thoải mái hơn. Rất tốt. Ôi, dạo này chuyện mỹ phẩm ầm ĩ quá, tôi cũng muốn mua một thỏi Lam Áo. Nghĩ đến đây, trong đầu cô lập tức hiện ra giá của sản phẩm chính hãng Lam Áo. Cái giá đắt đỏ đó khiến cô là một nhân viên văn phòng bình thường ở thành phố này một năm chỉ dám mua 2-3 món, còn phải cắn răng đặt hàng. Ánh mắt cô vô thức dừng lại ở ảnh chụp màn hình của Taobao. Thật sự rẻ và dùng tốt như vậy sao? Không phải lừa đảo chứ? Dù sao thì xem thử cũng không sao chứ. Nghĩ vậy, cô cũng tải một ứng dụng Taobao về. Trên phạm vi toàn quốc, có rất nhiều phụ nữ như Thẩm Tư Tư và Trương Khiết. Họ vừa chỉ trích Taobao, vừa thầm mong có thể dùng ít tiền nhất để mua được hàng hóa có giá trị nhất. Vì vậy, họ đã lén tải ứng dụng Taobao về. Vừa tải về, họ lại phát hiện ra còn có ưu đãi tuyệt vời là đơn hàng đầu tiên của người dùng mới được giảm giá 90%. Mặc dù không áp dụng cho tất cả các mặt hàng nhưng hầu hết các mặt hàng giá rẻ đều có thể được hưởng ưu đãi này. Nói cách khác, họ có thể mua được những loại mỹ phẩm giá 100-200 đồng với giá chỉ 1-20 đồng. Những loại mỹ phẩm giá 4-50 đồng, đơn hàng đầu tiên họ chỉ cần trả 4-5 đồng. Hơn nữa còn được miễn phí vận chuyển. Lúc này, họ phấn khích đến phát điên. Bình thường mua đồ đều phải đợi đến khi trung tâm thương mại giảm giá lớn, phụ nữ khi mua sắm thì thích giảm giá,
gặp phải tình huống này thì dù bản thân không cần cũng sẽ mua. Vì vậy, lượng tải xuống của Taobao đã được những người phụ nữ vừa chửi rủa Taobao trên mạng vừa ủng hộ đẩy lên cao. Chỉ sau một ngày, theo dữ liệu mà bộ phận kỹ thuật của Taobao cung cấp, lượng tải xuống đã tăng trực tiếp 2 triệu. Số lượt tải xuống ứng dụng Taobao chỉ mất hơn 1 tháng để đạt đến con số 10 triệu. Thật kỳ diệu, đây thực sự là một điều kỳ diệu. Chưa từng có phần mềm nào có thể đạt được lượng người dùng cao như vậy trong thời gian ngắn như vậy. Chu Peter phấn khích hét lên. Đây đều là nhờ chiến lược vĩ đại của Tổng Giám đốc Trương. Bên bộ phận kỹ thuật, Hoàng Công Nhiên lau mồ hôi trên trán, cảm thán, may mà có mã nguồn mà vị đại thần kia cung cấp. Nếu không với tốc độ tăng trưởng người dùng này thì nền tảng của chúng ta đã sập từ lâu rồi. Tô Minh Ngọc đã dứt khoát ra lệnh, chỉ thị cho bộ phận vận hành, nhanh lên, đăng trực tiếp tin tức này lên mạng. Nhớ là càng khiêu khích càng tốt, nhất định phải ép Lam Áo trở mặt hoàn toàn với chúng ta, như vậy mới có thể duy trì được độ hot và sự chú ý của chủ đề. Chu Peter không chậm trễ, trực tiếp đăng ảnh chụp màn hình dữ liệu tăng trưởng ở hậu trường lên mạng, đồng thời đăng một bài tiểu luận ngắn có ý nghĩa khiêu khích rõ ràng. Người tiêu dùng Trung Quốc thông minh và sáng suốt, họ sẽ suy nghĩ mới bỏ phiếu. Lượng tải xuống ứng dụng Taobao tăng 2 triệu trong một ngày, đây chính là sự chứng thực tốt nhất cho các sản phẩm của Taobao. Để cảm ơn người tiêu dùng, chúng tôi quyết định phát hành thêm 1 triệu phiếu giảm giá, tải trước được trước. Bài đăng trên Weibo này vừa được đăng tải, lập tức lại gây ra một trận mắng chửi. Vì, trang web này còn muốn mặt mũi không, làm hàng nhái mà vẫn có người dùng, thế giới này rốt cuộc là sao vậy? Thật đáng xấu hổ, tại sao người dân chúng ta lại ủng hộ một trang web hàng nhái? Chẳng lẽ đây chính là sự hủy diệt của nhân tính và sự suy đồi của đạo đức sao? Tôi rất tiếc khi thấy tin tức này nhưng tôi phải tuyên bố rằng, tôi và những người xung quanh tôi tuyệt đối sẽ không mua bất cứ thứ gì trên trang web này. Các cơ quan chức năng sao còn chưa hành động? Mau chóng xóa sổ trang web này đi, thật sự là ảnh hưởng đến đạo đức xã hội. Mọi người mắng chửi xong, trong lòng cũng thoải mái hơn. Ra ngoài nói chuyện với người khác, hỏi rằng bạn nghĩ thế nào về trang web Taobao này. Chắc chắn là phì, khinh thường một tiếng trước, sau đó tỏ ra vẻ không đội trời chung với nó, thề phải vạch rõ ranh giới. Bạn có dùng Taobao không? Tôi không dùng, còn bạn? Tôi cũng không dùng. Đúng vậy, hàng nhái thì làm sao gọi là mỹ phẩm được? Ai rảnh mà đi mua hàng nhái, chẳng lẽ chúng ta thiếu tiền sao? Nếu có người dùng thì sao? Hèn hạ, X2. Mọi người mắng Taobao một trận tơi bời, sau đó quay lại, tự mình âm thầm tải ứng dụng này về, rồi hí hửng đặt hàng. Dùng xong, lại chia sẻ cho những người bạn thân thiết xung quanh, cùng nhau vặt lông cừu. He, tất nhiên là không thể dùng một cách quang minh chính đại rồi. Tốt nhất là các người đều không dùng Taobao, chỉ mình tôi dùng. Đến lúc đó tôi chỉ cần bỏ ra vài chục đồng, chất lượng cũng giống như mỹ phẩm các người dùng mấy trăm, mấy nghìn đồng, tức chết các người. Taobao có tính chất thương mại điện tử xã hội, một người dùng xong sẽ kéo theo những người xung quanh cùng dùng. Cái gì mà giảm giá, kéo người thân bạn bè tham gia sẽ nhận được phiếu giảm giá, thủ đoạn này, chỉ cần tăng thêm một người dùng mới, sẽ kéo theo cả một nhóm người phía sau hắn ta. Vì vậy, lượng tải xuống ứng dụng Taobao trong ngày thứ 3 lại tăng vọt 5 triệu. Doanh số giao dịch cũng đạt con số đáng kinh ngạc là 120 triệu trong một ngày. Bên kia, tập đoàn Lam Áo nhìn thấy Taobao vẫn còn ngang ngược như vậy, Gerinan tức giận không thôi. Sắp phải ra tòa rồi mà còn ngang ngược như vậy, chờ bản án ra xem các người còn có thể ngang ngược đến bao giờ. Lần này, tập đoàn Lam Áo đã ra đòn rất mạnh. Họ cũng lập tức đưa ra tuyên bố, đăng tải tài liệu thụ lý vụ án của tòa án lên mạng. Ti tiện là giấy thông hành của kẻ ti tiện, vô liêm sỉ là bia mộ của kẻ vô liêm sỉ. Đừng quên, trên thế giới này vẫn còn công lý. Lời này vừa nói ra, lập tức nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ của một nhóm người hâm mộ Lam Áo. Nói đúng lắm, hàng chính hãng đương nhiên phải được hưởng quyền lợi của mình. Tại sao thương hiệu và sản phẩm mà Lam Áo vất vả làm ra lại bị người khác lấy đi dùng miễn phí? Lam Áo nhất định thắng, công lý nhất định thắng. Tôi chỉ dùng hàng chính hãng của Lam Áo, cố lên. Để ủng hộ các bạn, tôi lại đến trang web chính thức của các bạn mua một bộ sản phẩm dưỡng da trị giá 5.000 đồng. Những người hâm mộ chính nghĩa này ủng hộ Lam Áo trên mạng. Bạn xem, mặc dù nhiều năm nay tôi cũng không mua được mấy chai Lam Áo chính hãng, toàn dùng hàng nhái. Nhưng đợi tôi phát tài nhất định sẽ mua hàng chính hãng của các bạn. Ở đây tôi xin bày tỏ quan điểm. Bây giờ dùng hàng nhái chỉ là bất đắc dĩ, tôi vẫn yêu các bạn. Các bạn phải tiếp tục cố gắng sản xuất sản phẩm mới nhé. Như vậy tôi mới có sản phẩm nhái mới để dùng. Trận chiến trên mạng giữa tập đoàn Lam Áo và Taobao, nhìn bề ngoài thì tập đoàn Lam Áo chiếm hết ưu thế. Bởi vì trên toàn bộ mạng hầu như không có ai lên tiếng bênh vực Taobao bán hàng nhái, đều là lời lẽ tẩy chay. Nhưng ở dưới mạng,
Ngày càng nhiều người biết đến sự tồn tại của Tao Bao vì trận gió này, tự nhiên sẽ có một bộ phận người âm thầm tải phần mềm xuống. Sau đó, khi họ nếm được vị ngọt của Tao Bao thì không thể dừng lại được và vui mừng giới thiệu cho những người xung quanh. Gần đây bạn có mua mỹ phẩm không? Chưa, tôi để ý một loại nước hoa mới nhất của Lam Áo, đợi đến khi phát lương thì mua. Bạn nói đến loại của Basiao phải không? Tinh tinh tinh, tôi đã mua rồi. Không phải chứ, bạn giàu thế từ bao giờ? Một lọ nước hoa này phải 2.500 đồng đấy. He he, nói nhỏ cho bạn biết nhé. Thực ra tôi mua trên Tao Bao. Người phụ nữ thần bí nói với bạn thân của mình. Bạn thân tỏ vẻ khinh thường, sau đó chu môi nói, thì ra là hàng nhái, dùng có giống nhau không? Bạn tưởng tôi ngốc à? Tôi đã điều tra rồi, nhà sản xuất của họ vốn là nhà gia công cho Lam Áo. Cho nên nguyên liệu và công thức đều giống hệt nhau. Nhưng Lam Áo bán 2.500, họ chỉ bán 250. Bạn nói tôi có mua không? Ánh mắt bạn thân lóe lên vẻ kích động, thật không? Nhanh nhanh, gửi địa chỉ trang web cho tôi cũng phải mua một lọ. Những chuyện tương tự âm thầm lan truyền trong người tiêu dùng. Tiếng tăm của Tao Bao vẫn không tốt lắm. Một số người kiêu ngạo căn bản không thèm tải về dùng thử, cố chấp cho rằng dùng Tao Bao đều là những kẻ vô lại và người thấp kém. Nhưng một khi đã thử qua sức hấp dẫn của Tao Bao thì sẽ nhanh chóng nghiện. Suy cho cùng, được không mất tiền là một trong những điều mà con người thích nhất. Trên mạng thì chửi rủa, vì họ cần thông qua cách này để thể hiện sự thanh cao của mình. Nhưng sau lưng, đến lúc phải mua thì họ không hề nương tay chút nào. Đặc biệt là nhiều cô gái gia đình không mấy khá giả, đến Tao Bao như thể ăn mày tìm được kho báu, điên cuồng mua một lúc mấy trăm món đồ. Một chuyện mà không ai ngờ tới đã xảy ra vào lúc này. Tô Minh Ngọc đang vui mừng vì chiến lược tiếp thị của Tao Bao thì đột nhiên, giám đốc bộ phận kinh doanh Ngô Văn Hải gọi điện đến. Alo, giám đốc Ngô, có chuyện gì không? Tô Minh Ngọc nhàn nhạt hỏi, tay kia đang xử lý các vấn đề kinh doanh khác của tập đoàn Thịnh Thế. Sau khi phát triển thương mại điện tử thành ngành chính, bị tập đoàn Vinh Tín đánh mạnh nhưng lại khiến hoạt động kinh doanh ngoại tuyến của họ bị tổn thất không ít. Đầu dây bên kia, giọng nói kích động của Ngô Văn Hải truyền đến. Tổng giám đốc Tô, thương mại điện tử của chúng ta có lãi rồi. Rầm. Tô Minh Ngọc luôn điềm tĩnh trước mọi sóng gió, giờ cây bút Parker bằng vàng trên tay đột nhiên rơi xuống bàn. Cái gì? Chúng ta có lãi rồi. Gần đây lượng công việc tăng vọt, thu nhập hoa hồng của chúng ta cũng tăng mạnh. Hơn nữa, các cửa hàng trên toàn quốc yêu cầu nhượng quyền thương hiệu gửi đơn xin như tuyết rơi, chỉ riêng phí nhượng quyền chúng ta đã nhận được rất nhiều. Ngô Văn Hải phấn khích hét lên. Hắn ta không dám tin. Chỉ hơn 1 tháng, họ đã đạt được lợi nhuận. Đây là một kỳ tích lớn trong lịch sử thương mại điện tử. Ngay cả tập đoàn thương mại điện tử lớn nhất thế giới hiện nay là Amazon cũng đã lỗ liên tục trong mười mấy năm, cuối cùng mới bắt đầu kiếm được tiền. Còn họ, chỉ trong vòng 1 tháng đã làm được. Làm sao Ngô Văn Hải không phấn khích cho được? Tô Minh Ngọc hít một hơi thật sâu, trong lòng cũng kinh ngạc nhưng vẫn cố gắng giữ bình tĩnh. Tôi biết rồi, mọi người đã vất vả trong thời gian qua, tối nay cho mọi người đi tụ tập nhé. Tôi sẽ đặc biệt phê duyệt kinh phí team building cho các anh. Vâng, cảm ơn Tổng Giám đốc Tô. Ngô Văn Hải cúp điện thoại, sau đó cả phòng kinh doanh đều phấn khích hét lên. Yeah, đi team building nào. Chúng ta thành công rồi, chúng ta đã tạo nên kỳ tích. Xem ai còn dám nói chúng ta không làm được thương mại điện tử, sau này chúng ta sẽ trở thành một doanh nghiệp siêu cấp không thua kém gì Amazon. Nhân viên phòng kinh doanh phấn khích vô cùng, giấy tờ trong tay bay loạn xạ. Ngô Văn Hải hít một hơi thật sâu, vỗ tay thật mạnh. Tổng Giám đốc Tô đã đặc biệt phê duyệt kinh phí team building để chúng ta đi thư giãn. Nhưng tôi cho rằng chúng ta không thể nghỉ ngơi được. Bởi vì hiện tại chính là thời điểm công việc tăng vọt, chúng ta phải đạt được thành tích tốt hơn nữa. Nhân viên phòng kinh doanh vô cùng phấn khích, không có ý kiến gì với lời nói của Ngô Văn Hải. Dù sao thì lúc này, họ cũng tràn đầy nhiệt huyết, chuẩn bị đưa hoạt động kinh doanh của Tao Bao lên một tầm cao mới. Tối nay mọi người tăng ca, tôi sẽ đặt bữa tối ngon nhất của Hải Thiên Nhất Sắc cho chúng ta. Ngô Văn Hải phất tay nói. Mọi người đều vui vẻ cười, vì Hải Thiên Nhất Sắc là một trong những khách sạn 5 sao tốt nhất ở Thiên Hải. Bữa tối họ gửi đến, chất lượng chắc chắn là tuyệt vời. Được. Mọi người lấy hết sức lực, tiếp tục bắt tay vào làm việc. Mỗi thời điểm, đều có cửa hàng gọi điện đến hỏi về việc nhượng quyền thương hiệu. Mặc dù rất bận và mệt nhưng lại khiến họ vô cùng có cảm giác thành tựu. Phòng Tổng Giám đốc, Tô Minh Ngọc sau khi cúp điện thoại lại giống như một cô bé, phấn khích giơ nắm đấm lên, hét lên. Tô Minh Ngọc, cô đã làm được. Cô vừa phấn khích vừa khóc, nghĩ đến việc mình có thể may mắn tham gia vào sự nghiệp vĩ đại như vậy của Trương Dịch, đồng thời đạt được thành tích xuất sắc, cô vô cùng phấn khích. Trương Dịch, cảm ơn anh đã cho em cơ hội tốt như vậy, cảm ơn sự tin tưởng của anh. Cô ôm ngực, nghĩ đến việc Trương Dịch đã cho cô cơ hội thực hiện dự án này, trong lòng bỗng ấm áp,
một dòng nước ấm từ một nơi nào đó trong cơ thể cô trào ra. Đúng vậy, đó là nước mắt và sự cảm động trong lòng. Sự nghiệp thành công rực rỡ, cùng với lòng biết ơn đối với Trương Dịch, lúc này đều biến thành sự tôn kính và ngưỡng mộ đối với Trương Dịch. Cô nhẹ nhàng cắn môi, gọi điện cho Trương Dịch. Một chuyện phấn khích như vậy, cô sao có thể không chia sẻ với Trương Dịch chứ? Bên phía trang viên, Trương Dịch mặc dù không trực tiếp tham gia vào một loạt hoạt động của Tao Bao nhưng hắn ở trong trang viên nắm giữ cục diện, rất quan tâm đến cuộc tranh chấp giữa Tao Bao và Lam Áo. Dù sao thì đây cũng là công việc mà hắn quan tâm nhất. Tô Minh Ngọc gọi điện đến, hắn nghe máy ngay. Alo, Minh Ngọc. Trương Dịch, em có một tin tốt muốn nói với anh, Tao Bao của chúng ta có lãi rồi. Tô Minh Ngọc nóng lòng báo tin vui với Trương Dịch. Trước mặt Trương Dịch, sự lạnh lùng và mạnh mẽ thường ngày của cô đều biến mất không còn dấu vết. Trương Dịch hơi sửng sốt, đối với kết quả này cũng cảm thấy có chút ngoài ý muốn. Mới hơn 1 tháng đã có lãi rồi sao? Thật là một tin tốt. Hắn cũng hiểu được nguyên nhân hậu quả trong đó ngay, một là đối thủ cạnh tranh trong nước quá ít, hơn nữa lĩnh vực kinh doanh của hắn và Amazon lại không trùng lặp, cho nên căn bản không có đối thủ cạnh tranh. Như vậy, sau khi thông qua cuộc đấu khẩu trên mạng với Lam Áo đã gây ra nhiều tranh luận, lượng đơn hàng tăng vọt. Kết quả chỉ mất hơn 1 tháng đã đạt được lợi nhuận. Nhưng hắn lại không hề phấn khích, bởi vì Tao Bao sớm muộn gì cũng kiếm được nhiều tiền, đây là điều hắn tin chắc không nghi ngờ. Đừng quá phấn khích, Minh Ngọc. Trương Dịch dùng giọng điệu thoải mái nói, số tiền nhỏ kiếm được bây giờ thì tính là gì, chúng ta phải nhìn xa trông rộng một chút. Chỉ cần phủ sóng hoạt động kinh doanh trên toàn quốc, giá trị công ty của chúng ta sẽ đạt đến hàng chục lần so với hiện tại. Tô Minh Ngọc nghe xong lời này của Trương Dịch, trong lòng lập tức cảm thấy xấu hổ. Đúng vậy, mặc dù vừa mới đạt được lợi nhuận nhưng cũng không thể vì chút thành tích nhỏ này mà tự mãn được. Quả nhiên, giới hạn và tầm nhìn của mình so với Trương Dịch vẫn còn kém xa quá. Mặt Tô Minh Ngọc đỏ bừng lên, một mặt cảm thán sự cao thâm khó lường của Trương Dịch, mặt khác lại vì bản thân mà xấu hổ. Vâng, em hiểu rồi, tiếp theo chúng em sẽ nỗ lực hoạt động hơn nữa, nhất định phải đưa Tao Bao lên vị trí số 1 toàn quốc. Tô Minh Ngọc nắm chặt tay trước ngực, nghiêm túc nói. Trương Dịch ở đầu dây bên kia cười lắc đầu. Không, mục tiêu của chúng ta là số 1 thế giới. Á, cái này. Tô Minh Ngọc kích động đến mức suýt ngất xỉu tại chỗ. Bản thân cô trong giới thương mại cũng là một nhà quản lý chuyên nghiệp nổi tiếng, có thể ở độ tuổi ngoài 20 điều hành tập đoàn Thịnh Thế có giá trị thị trường hàng nghìn tỷ, khiến cô đã rất tự hào rồi. Nhưng sau khi gặp Trương Dịch, cô cảm thấy mình ngày càng nhỏ bé, chỉ có thể ngưỡng mộ sự tồn tại của hắn ta. Số 1 toàn quốc, cô cảm thấy giấc mơ này đã rất khó tin rồi. Nhưng mục tiêu của Trương Dịch lại là số 1 thế giới. Ôi, yêu rồi yêu rồi. Em hiểu rồi, chỉ cần anh ở phía sau chỉ đường cho chúng em, Tao Bao nhất định sẽ trở thành công ty mạnh nhất thế giới. Ánh mắt Tô Minh Ngọc kiên định, tin tưởng không chút nghi ngờ nói. Trương Dịch nghe mà có chút ngượng ngùng. Hóa ra tôi lợi hại như vậy sao? Nhưng có thể có lãi nhanh như vậy cũng chứng tỏ em điều hành rất tốt, điểm này đáng khen ngợi. Đúng rồi, anh nhớ tập đoàn Vinh Tín hình như đã bắt đầu có động thái rồi. Thế nào, vấn đề bên đó có dễ giải quyết không? Trương Dịch đột nhiên hỏi. Lần trước nói chuyện không hợp với Hàn Vũ Nặc, hắn đã biết người phụ nữ này nhất định sẽ có động thái. Quả nhiên không ngoài dự đoán của hắn, Hàn Vũ Nặc sau khi về đã bắt đầu hành động, để tập đoàn Vinh Tín bắt đầu chiếm lĩnh thị trường của tập đoàn Thịnh Thế từ hoạt động kinh doanh ngoại tuyến. Mặc dù Trương Dịch không để tâm lắm tới hoạt động kinh doanh truyền thống nhưng bị người ta nhắm vào trắng trợn như vậy, hắn cũng hơi không vui. Tô Minh Ngọc nghe Trương Dịch nhắc đến chuyện này, trong lòng ấm áp. Mặc dù tôi phải tăng ca thức đêm mỗi ngày nhưng Trương Dịch lại quan tâm đến chuyện của tập đoàn như vậy, thế là đủ rồi. À, có một chút phiền phức nhỏ, thủ tục phê duyệt khoản vay khá rắc rối nên trong thời gian ngắn, khoản tiền của chúng ta không thể giải ngân. Nhưng không sao, cho dù các hoạt động kinh doanh khác thu hẹp lại, chúng ta có thể đảm bảo hoạt động thương mại điện tử diễn ra suôn sẻ là đủ rồi. Ánh mắt cô lấp lánh những vì sao, nhờ vào Tao Bao, chúng ta có thể thoát khỏi thiên hải, trở thành tập đoàn mạnh nhất toàn quốc. Trương Dịch rất hài lòng với năng lực làm việc của Tô Minh Ngọc. Mặc dù hắn có thể dựa vào kinh nghiệm của mình, đi trước người khác một bước, để Tao Bao phát triển. Nhưng một tòa nhà cao tầng chỉ có khung thì không đủ, phải có người cần cù vất vả thêm gạch thêm ngói. Những việc vặt vãnh, Trương Dịch xử lý không được tốt lắm. Nếu không có Tô Minh Ngọc giúp đỡ, hắn không thể nào nhàn nhã thoải mái như vậy. Tốt lắm, em cứ tập trung tâm trí vào Tao Bao. Còn những vấn đề khác, sau này anh sẽ từ từ xử lý. Trương Dịch nói. Vâng, em hiểu. Tô Minh Ngọc nhẹ nhàng gật đầu. Trương Dịch kết thúc cuộc gọi với Tô Minh Ngọc. Ngay lúc này, giọng nói quen thuộc của hệ thống lại vang lên. Đinh, chúc mừng ký chủ lại tiến thêm một bước trên con đường đại gia. Giá trị tập đoàn tăng 20 tỷ tài sản,
thưởng 20 điểm hệ thống. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng ngẫu nhiên, lưỡi nở hoa sen. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng ngẫu nhiên, bá khí của vua. Lưỡi nở hoa sen, tăng cường kỹ năng ngôn ngữ của ký chủ, có thể khiến lời nói của ký chủ tự mang theo chức năng quyến rũ, tăng cường sức thuyết phục. Có thể giúp bạn tán gái không gì cản nổi, khi đàm phán dễ dàng lay động đối phương hơn. Bá khí của vua, một đại gia thành công chắc chắn phải có khí chất mà người thường không thể sánh được, đại gia không có khí chất chỉ có thể gọi là đại gia nhà quê. Năng lực này có thể khiến khí chất của ký chủ tăng lên 2m9, tự mang theo uy áp của đại gia, khiến người ta không tự chủ được mà nảy sinh lòng kính sợ. Phần thưởng của hệ thống lại đến, lần này không khiến Trương Dịch cảm thấy quá bất ngờ. Chỉ cần sự nghiệp thương mại điện tử của Taobao phát triển, về cơ bản giá trị của công ty sẽ tăng vọt như tên lửa, nhanh chóng tăng lên. Sau này cho dù chỉ trong một ngày, tài sản của hắn tăng vài trăm tỷ, Trương Dịch cũng sẽ không thấy lạ. Tuy nhiên, hai năng lực mà hệ thống thưởng ngẫu nhiên lần này lại khá thú vị. Lưỡi nở hoa sen và bá khí của vua, nghe tên là biết dành cho các doanh nhân lớn. Trương Dịch làm tổng giám đốc chưa được bao lâu, không giỏi lắm trong việc khoác lác vẽ bánh với nhân viên, cũng không quen nói chuyện phiếm với các ông chủ khác. Điểm mấu chốt nhất là khí chất của những người thành đạt, không phải người giàu lên trong một đêm có thể có được. Trước đây không muốn xuất hiện trong tập đoàn cũng là vì cân nhắc đến khía cạnh này, sợ không trấn áp được những kẻ già đời trong tập đoàn. Nhưng bây giờ có hai năng lực này, vấn đề hắn lo lắng nhất có thể được giải quyết dễ dàng. Còn về điểm hệ thống, Trương Dịch suy nghĩ một hồi, sau đó cộng hết vào chỉ số may mắn. Kiếm tiền thì 7 phần do trời định, 3 phần do nỗ lực. Không có vận may kinh doanh thì làm ăn kiểu gì. Hy vọng có thể mang lại cho tôi chút may mắn. Trương Dịch thuận miệng nói, cũng không để trong lòng. Bây giờ thuộc tính bảng điều khiển của hắn là tên Trương Dịch. Chỉ số may mắn 120. Sức mạnh 100. Sức hấp dẫn 100. Chỉ số thông minh 200. Người bình thường ngoài chỉ số thông minh, các thuộc tính khác đạt mức trung bình là 60 điểm. Tài sản hiện tại 102 tỷ 510.035. Năng lực 1. Bắt cực quyền cấp tông sư. 2. Kỹ thuật máy tính cấp thần. 3. Lưỡi nở hoa sen. 4. Uy phong của bậc đế vương. Nhìn vào thuộc tính hiện tại của mình, Trương Dịch gật đầu hài lòng. Hắn bắt đầu có chút mong đợi sau này khi mở khóa thêm nhiều năng lực hệ thống và điểm thuộc tính, bản thân sẽ trở thành người như thế nào. Kết thúc cuộc gọi với Tô Minh Ngọc, không lâu sau, điện thoại của Hàn Vũ Nặc cũng gọi đến. Thế nào rồi, Tổng Giám đốc Trương, dạo này công việc kinh doanh của tập đoàn Thịnh Thế các anh có vẻ không được tốt lắm nhỉ? Giọng nói đắc ý của Hàn Vũ Nặc truyền đến từ trong điện thoại. Trương Dịch cười. Hàn Vũ Nặc, công việc kinh doanh của tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi tốt lắm, không cần cô phải lo lắng đâu. Hắn nhàn nhạt nói. Ha ha ha, đừng ở đây mà cố chống chế nữa. Tôi biết rõ, phần lớn tiền của các anh đều dùng để làm thương mại điện tử rồi. Bây giờ còn tiền đâu mà kinh doanh thực thể nữa. Chỉ cần tôi dùng một chút thủ đoạn là có thể cướp hết cả nhà cung cấp và khách hàng của anh. Bây giờ anh không còn lựa chọn nào nữa, tôi cho anh một cơ hội, tìm thời gian đến gặp tôi nhận lỗi tử tế, rồi bàn bạc chuyện để tôi góp vốn vào Taobao, tôi sẽ tha cho anh một mạng, thế nào? Trong giọng nói của Hàn Vũ Nặc tràn đầy vẻ đắc ý. Cô ta dường như đã nắm chắc rằng bây giờ Trương Dịch chỉ còn con đường cầu xin cô ta. Mảng kinh doanh ngoại tuyến của tập đoàn Thịnh Thế đã bị cô ta phong tỏa toàn diện, nhiều nhất chỉ có thể chống đỡ thêm được vài tháng nữa. Nghe thấy giọng nói tự tin của Hàn Vũ Nặc, Trương Dịch lập tức bật cười. Cô đang nói mớ à, chẳng lẽ cô không biết tình hình kinh doanh hiện tại của Taobao sao? Hắn cười tủm tỉm hỏi. Biết chứ, bây giờ các anh đang bị dân mạng cả nước cùng nhau chửi rủa đấy, thảm không thể thảm hơn được nữa. Bây giờ tôi đổi ý rồi, nếu để tôi góp vốn, 100 tỷ tôi phải chiếm 60% cổ phần. Dù sao thì hợp tác với các anh rủi ro quá cao. Trương Dịch lắc đầu. Cô cứ nằm mơ giữa ban ngày đi, mặc dù tôi biết cô rất thích nằm mơ giữa ban ngày nhưng cũng phải tìm một nam chính thích hợp đã. Anh cứ cứng miệng đi. Hàn Vũ Nặc tức đến không nói nên lời. Những việc anh làm bây giờ tôi đều ghi nhớ hết, cứ chờ đấy mà xem. Trương Dịch cười tà mị, sau đó cúp điện thoại. Đầu dây bên kia, không hiểu sao cô ta lại nảy sinh một số dự cảm không lành. Cô ta nhìn vào điện thoại, hung hăng nói. Văn phòng chính quyền thành phố Thiên Hải. Quan chức cấp cao của thành phố, Ngụy Chí Quốc đã ngồi ở vị trí này được 8 năm rồi. Trong 8 năm, dựa vào lợi thế địa lý là cảng biển ven biển của thành phố Thiên Hải và vị trí quan trọng là trung tâm của khu vực kinh tế phía Nam, ông ta đã phát triển nơi đây rất tốt. Là một thành phố hạng nhất lâu đời, quy mô kinh tế khá đáng kể. Nhưng những năm gần đây, vị thế kinh tế cốt lõi của thành phố Thiên Hải liên tục bị thách thức. Cùng với việc nền kinh tế quốc gia phát triển ngày càng nhanh, nhiều thành phố lớn lần lượt bắt đầu trỗi dậy.
Làm thế nào để duy trì vị thế của thành phố Thiên Hải, đồng thời đưa nền kinh tế phát triển vượt bậc, thậm chí vươn tới vị thế của một đô thị quốc tế, đây đều là những vấn đề mà Ngụy Chí Quốc quan tâm nhất. Trong thời gian này, tập đoàn Thịnh Thế ở thành phố Thiên Hải của họ bắt đầu làm thương mại điện tử và cuộc chiến mắng chửi trên mạng nổ ra giữa họ với tập đoàn Lam Áo vì lý do hàng nhái đã bùng nổ trên toàn mạng. Là một quan chức cấp cao của thành phố Thiên Hải, ông ta cũng đã chú ý đến sự việc này từ lâu. Là một doanh nghiệp thương mại điện tử mới, vậy mà lại có thể nhanh chóng đạt được quy mô như vậy, quả thực là khó tin. Ngụy Chí Quốc cầm điện thoại nói. Đầu dây bên kia là lãnh đạo của bộ phận thương mại đến từ Thịnh Kinh, thủ đô của đất nước. Sự việc này cũng đã thu hút sự quan tâm rất lớn của chúng tôi. Về công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ mạng Tao Bao này của tập đoàn Thịnh Thế, chỉ riêng các cuộc họp nội bộ chúng tôi đã mở đến mấy lần. Thậm chí, nó còn được Bộ trưởng Tài chính đích danh quan tâm. Mắt Ngụy Chí Quốc sáng lên. Ý anh là, ngay cả Bộ trưởng Tài chính cũng rất coi trọng công ty này có thể phát triển lớn mạnh. Ha ha ha, lão Ngụy à, đến cấp bậc của anh thì hẳn là phải hiểu rõ một số chuyện chứ. Những năm gần đây, nhà nước đã không ít lần bỏ tiền ra giúp các doanh nghiệp xây dựng thương mại điện tử của riêng mình. Chỉ tiếc là những doanh nghiệp trong nước này cầm tiền trợ cấp nhưng lại không làm nên được một công ty ra hồn. Thậm chí một số thương nhân xấu xa còn lợi dụng danh nghĩa làm thương mại điện tử để lừa trợ cấp. Lúc đầu, nhà nước cũng không còn cách nào khác, đã đưa ra một kế hoạch nuôi sói, đưa Amazon vào ban đầu là muốn kích thích các doanh nghiệp trong nước để họ có được cảm giác khủng hoảng, làm việc tử tế. Nhưng ai mà ngờ được, cuối cùng lại nuôi ra một con quái vật lớn không thể kiểm soát. Thương mại điện tử của quốc gia liên quan đến quá nhiều thứ, nó có thể phản ánh mức tiêu dùng của người dân chúng ta, thậm chí có thể thâm nhập vào các dữ liệu quan trọng về đời sống quốc gia. Những thông tin tình báo này tuyệt đối không thể để các doanh nghiệp nước ngoài nắm giữ mãi trong tay. Những năm gần đây, chúng tôi vẫn luôn tìm cách, hy vọng có thể bồi dưỡng ra một doanh nghiệp có thể cạnh tranh với Amazon. Mười mấy năm rồi, cuối cùng cũng có một doanh nghiệp có triển vọng khiến chúng tôi nhìn thấy hy vọng. Bộ trưởng Thương mại thở dài, sau đó giọng điệu cũng trở nên nghiêm trọng. Cho nên, lão Ngụy, chúng tôi đã quyết định, nhất định phải toàn lực bồi dưỡng cho doanh nghiệp Tao Bao này, đây là doanh nghiệp của đất nước chúng ta. Biểu cảm của Ngụy Chí Quốc cũng rất nghiêm túc. Những lời mà Bộ trưởng Thương mại nói, với tư cách là một quan chức cấp cao của thành phố, ông ta đương nhiên hiểu rất rõ. Nếu không, Tao Bao cũng sẽ không chỉ mới lộ ra một chút dấu hiệu trỗi dậy, lập tức đã được lãnh đạo Bộ Thương mại thậm chí là Bộ trưởng Tài chính quan tâm. Thương mại điện tử liên quan đến đời sống quốc gia, là sự nghiệp nhất định phải nắm trong tay người dân trong nước. Tôi hiểu rồi, về điểm này anh cứ yên tâm. Thành phố Thiên Hải chúng tôi nhất định sẽ toàn lực hỗ trợ cho sự phát triển của Tao Bao. Bộ Thương mại chúng tôi cũng sẽ đưa ra một số hỗ trợ. Nếu nó là cây con tốt thì phải để nó phát triển thành cây đại thụ. Kết thúc cuộc gọi với Bộ trưởng Thương mại, Ngụy Chí Quốc hít một hơi thật sâu. Nhớ lại dữ liệu tăng trưởng kinh doanh của Tao Bao mà ông ta có được trong thời gian gần đây, ông ta cũng thầm kinh ngạc. Tiểu Trần, cậu vào đây một chút. Ngụy Chí Quốc gọi lớn ra ngoài. Thư ký Tiểu Trần vội vàng bước tới, lãnh đạo, anh có gì phân phó? Ngụy Chí Quốc khoanh tay, vẻ mặt nghiêm túc nói, tôi cần toàn bộ tài liệu kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ mạng Tao Bao. Cậu đến cục thống kê lấy cho tôi một bản. Ngoài ra, xem thử hiện tại họ gặp phải những rắc rối gì trong quá trình phát triển. Còn nữa, thông báo cho tập đoàn Thịnh Thế, bảo ông chủ của họ sáng mai đến gặp tôi. Thư ký Tiểu Trần lập tức sửng sốt, Tao Bao, chẳng phải là công ty thương mại điện tử gần đây rất nổi tiếng nhưng lại có tiếng xấu sao? Bây giờ chỉ cần là người đã lên mạng thì ai mà không biết tên của công ty này. Một công ty thương mại điện tử khởi nghiệp bằng cách bán hàng nhái, lãnh đạo đột nhiên quan tâm đến nó, rốt cuộc là có ý gì? Tiểu Trần suy nghĩ một lúc, trong lòng không hiểu rõ, Ngụy Chí Quốc rốt cuộc là muốn xử lý nghiêm khắc công ty này hay là muốn hỗ trợ. Nhưng nhìn vào chuyện rắc rối gần đây giữa tập đoàn Lam Áo và Tao Bao trên mạng đã trở thành doanh nghiệp mà mọi người đều chỉ trích. Như vậy thì gọi ông chủ của họ đến chắc chắn là để chỉ trích nghiêm khắc rồi. Tiểu Trần cảm thấy mình đã hiểu được tâm tư của lãnh đạo, liền gật đầu, vâng, lãnh đạo, tôi sẽ đi làm ngay. Tiểu Trần ra ngoài, trực tiếp gọi điện đến văn phòng tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế. Alo, đây có phải là tập đoàn Thịnh Thế không? Đây là văn phòng chính quyền thành phố, bảo người phụ trách của các anh nghe điện thoại. Tập đoàn Thịnh Thế, Điền Huệ sau khi nhận được điện thoại của thư ký Trần thì giật mình. Điện thoại từ văn phòng chính quyền thành phố gọi đến thì không bình thường, lúc nào đều có nghĩa là có chuyện lớn sắp xảy ra. Được, xin anh đợi một chút. Cô ta nói xong, vội vàng cầm điện thoại, chạy đến đưa cho Tô Minh Ngọc. Tổng giám đốc Tô, đây là điện thoại từ văn phòng chính quyền thành phố gọi đến. Điền Huệ căng thẳng nói. Tô Minh Ngọc nhíu mày, ồ, là bí thư Ngụy hay người khác gọi đến? Là thư ký Trần của ông ấy gọi đến. Tô Minh Ngọc sau khi nhận điện thoại, khóe miệng nở một nụ cười, alo, là thư ký Trần sao?
lâu rồi không gặp. Là người quản lý cấp cao trên danh nghĩa của tập đoàn Thịnh Thế, Tô Minh Ngọc và Ngụy Chí Quốc cùng thư ký Trần đã gặp nhau nhiều lần. Chỉ cần là hội nghị giao lưu thương mại lớn hơn một chút thì họ đều sẽ gặp nhau, hoặc là dự án lớn nào đó của tập đoàn Thịnh Thế khởi công, đều sẽ mời bí thư Ngụy đến cắt băng khánh thành. Vì vậy, nói là người quen cũ cũng không có gì sai. Tổng giám đốc Tô, lâu rồi không gặp. Giọng nói của thư ký Trần không kiêu ngạo hay tự ti. Mặc dù chỉ là một thư ký cấp bậc không cao nhưng vì ông ta đứng sau là quan chức cấp cao của thành phố Ngụy Chí Quốc nên toàn bộ thành phố Thiên Hải đều phải nể mặt ông ta. Không biết thư ký Trần lần này gọi điện đến là bí thư Ngụy có chỉ thị gì không? Tô Minh Ngọc tò mò hỏi. Ồ, là thế này, bí thư Ngụy của chúng tôi nói, bảo người phụ trách tập đoàn của các cô sáng mai đến văn phòng một chuyến, ông ấy có chuyện quan trọng muốn dặn dò. Thư ký Trần nói đến đây, đặc biệt dặn dò, lãnh đạo chúng tôi yêu cầu đến là chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế của các cô, không phải là tổng giám đốc Tô cô đâu nhé. Ý tứ bên ngoài chính là, bí thư Ngụy muốn gặp là người đứng sau tập đoàn Thịnh Thế của các cô, chứ không phải là người quản lý chuyên nghiệp như cô. Tô Minh Ngọc lại cảm thấy có chút không ổn. Bình thường có gì dặn dò, chỉ cần thông báo với cô ấy là được, dù sao thì công việc thường ngày của tập đoàn đều do cô ta phụ trách. Nhưng lần này lại bảo Trương Dịch đến một chuyến, e rằng không phải chuyện nhỏ đâu nhỉ. Khuôn mặt cô ấy nở đầy nụ cười, nhiệt tình hỏi, thư ký Trần, anh có thể tiết lộ một chút không? Bí thư Ngụy lần này tìm chủ tịch chúng tôi đến là có chuyện gì vậy? Thư ký Trần nhớ đến suy đoán trước đó của mình, lại nghĩ đến tiếng xấu của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ mạng Tao Bao trên mạng hiện nay, lập tức lắc đầu. Chúng ta cũng là người quen cũ rồi, ý của lãnh đạo tôi không dám chắc. Nhưng tôi đoán, có liên quan đến dự án Tao Bao của các cô. Cô nghĩ xem, bây giờ Tao Bao có tiếng xấu trên mạng như vậy, lại còn kiện tụng với tập đoàn Lam Áo, một thương hiệu mỹ phẩm có sức ảnh hưởng lớn như vậy. Bí thư Ngụy là người đứng đầu thành phố Thiên Hải, làm sao có thể không đích thân hỏi thăm. Cô phải chuẩn bị tâm lý. Tôi thấy vẻ mặt của bí thư Ngụy có vẻ như rất coi trọng chuyện của công ty các cô. Thư ký Trần nhắc nhở. Dù sao thì vào những dịp lễ Tết, Tô Minh Ngọc cũng không ít lần phái người tặng cho ông ta một ít quà nhỏ. Cái cần chính là lúc này ông ta có thể phát huy một chút tác dụng. Tô Minh Ngọc trong lòng căng thẳng. Nếu chuyện này chỉ là đấu tranh thương mại đơn thuần thì còn dễ giải quyết, nhưng nếu như bên chính quyền cũng nhúng tay vào, hơn nữa còn đứng về phía đối phương thì thật là tệ rồi. Năng lực của tập đoàn Thịnh Thế bọn họ dù có lớn đến đâu cũng không chịu nổi áp lực từ phía trên đè xuống. Vâng, được, cảm ơn thư ký Trần, tôi sẽ chuyển lời nguyên văn chuyện này đến chủ tịch của chúng tôi. Ha ha, tốt, các cô chuẩn bị trước đi, dù sao thì đã lâu tôi không thấy bí thư Ngụy nghiêm trọng như vậy rồi. Kết thúc cuộc gọi. Tô Minh Ngọc ngồi trên ghế sofa, nhíu mày suy nghĩ hồi lâu. Việc kinh động đến cấp cao của thành phố Thiên Hải nằm trong dự đoán của cô ấy. Nhưng bí thư Ngụy Chí Quốc lại đích thân ra mặt, hơn nữa còn chỉ đích danh muốn gặp chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế, đây là điều mà cô ấy không ngờ tới. Lần này có chút phiền phức rồi. Tô Minh Ngọc xoa xoa trán, sắp tới bọn họ và tập đoàn Lam Áo sẽ phải ra tòa. Nếu lúc này Ngụy Chí Quốc lên tiếng, vậy thì tình hình sẽ rất tệ đối với bọn họ. Lúc này, Tô Minh Ngọc đột nhiên có chút bất lực. Dù sao thì cô ấy cũng không phải là người chuyên làm thương mại điện tử, nhiều thứ cũng chỉ dựa vào kinh nghiệm thương trường nhiều năm để xử lý nhưng lại không được thuận tay, thậm chí còn có chút khó khăn. Bây giờ nhiều lần đều nhờ vào sự nhìn xa trông rộng của Trương Dịch để hóa giải nguy cơ. Nếu sau này mở rộng ra toàn quốc, cô ấy còn chống đỡ nổi không? Nếu lúc này có một nhân tài thương mại điện tử chuyên nghiệp giúp cô ấy xử lý thì tốt biết mấy. Trong lòng Tô Minh Ngọc đột nhiên xuất hiện một ý nghĩ như vậy. Nhưng trước mắt, cô ấy vẫn vội vàng gọi điện cho Trương Dịch, báo cáo lại chuyện này với Trương Dịch. Văn phòng chính quyền thành phố gọi điện đến, bí thư Ngụy Chí Quốc của thành phố chỉ đích danh muốn gặp anh. Em nghĩ chắc là chuyện xảy ra gần đây của Tao Bao, có lẽ không phải là tin tốt. Tô Minh Ngọc lo lắng nói. Trương Dịch nghe xong lời này, trong mắt lại lóe lên một tia sáng. Em nói, cấp cao của thành phố muốn gặp anh. Trong lòng hắn có chút kích động, cảm thấy cơ hội lớn nhất của mình sắp đến rồi. Tô Minh Ngọc gật đầu, đúng vậy, nghe thư ký Trần nói, lúc đó vì chuyện của anh, sắc mặt của bí thư Ngụy vô cùng nghiêm trọng. Có phải vì chúng ta bán hàng nhái, lại còn công khai trên mạng thách thức tập đoàn Lam Áo nên khiến cấp trên bất mãn không? Theo lý mà phân tích, điều này quả thực là có khả năng. Dù sao thì nếu một công ty làm hàng nhái lại có thể rêu rao, vênh váo trên mạng thách thức nhà sản xuất chính hãng thì đây chắc chắn là một chuyện trái với tam quan. Nếu cấp trên không ra tay quản lý, vậy thì sau này người ta sẽ không nói cấp cao của thành phố Thiên Hải chỉ là đồ bỏ đi sao. Ai ngờ, Trương Dịch lại không nghĩ như vậy. Nếu thực sự là vấn đề hàng nhái, người hẹn gặp anh tuyệt đối không phải là cấp cao của thành phố, mà phải là hiệp hội người tiêu dùng hoặc bộ thương mại. Ánh mắt hắn lóe lên tia sáng hy vọng,
Nếu bí thư Ngụy muốn gặp anh, khả năng lớn nhất chính là cấp trên muốn hỗ trợ cho sự phát triển của công ty chúng ta. Hắn nhìn thấu bản chất của sự việc chỉ trong nháy mắt. Chỉ số thông minh 200 khiến hắn có được năng lực tư duy logic siêu phàm. Tô Minh Ngọc có chút không hiểu, Trương Dịch, tại sao anh lại nghĩ như vậy? Trương Dịch cười. Em thấy, thương mại điện tử đối với một quốc gia là loại hình doanh nghiệp nào? Tô Minh Ngọc suy nghĩ một chút, trả lời, một ngành có lợi cho quốc gia và người dân, có thể cung cấp cho người dân dịch vụ thuận tiện hơn. Thảo nào em lại nghĩ như vậy? Trương Dịch nghĩ trong lòng. Bởi vì những năm gần đây, lĩnh vực thương mại điện tử trong nước đều bị Amazon chiếm lĩnh nên những thông tin mà chính quyền đưa ra, đương nhiên sẽ che giấu rất nhiều thứ. Bọn họ cũng không dám để cho dân chúng biết, thực ra trong lĩnh vực thương mại điện tử trong nước này, thông tin dân sinh khổng lồ đều có nguy cơ bị rò rỉ. Hắn ngồi trên ghế, thong thả nói cho Tô Minh Ngọc một sự thật. Cái gọi là thương mại điện tử trải dài khắp cả nước, có thể thu thập được dữ liệu tiêu dùng của hầu hết mọi người dân. Một doanh nghiệp thương mại điện tử khổng lồ phủ sóng toàn quốc, mỗi năm đều có thể nắm bắt được mức tiêu dùng của người dân Hoa Hạ theo thời gian thực, đối với lượng tiêu thụ của một loại vật tư nào đó. Một ngành công nghiệp quan trọng như vậy, quốc gia tuyệt đối không thể để nó nằm trong tay doanh nghiệp nước ngoài. Anh lấy ví dụ nhé, Mỹ sản xuất rất nhiều đậu nành. Nếu họ thông qua Amazon, phát hiện ra rằng nhu cầu về các sản phẩm từ đậu nành của nước ta hàng năm rất cao, năng lực sản xuất trong nước không thể đáp ứng được. Vậy thì, họ có thể thông qua cách tăng giá đậu nành để kiếm lời. Em hiểu chưa? Những lời này lọt vào tai Tô Minh Ngọc lập tức khiến cô ấy vỡ lẽ. Trước đây cô chưa từng làm việc trong lĩnh vực thương mại điện tử, đối với nhiều thứ mặc dù có sự hiểu biết rất cao nhưng rốt cuộc vẫn chưa hiểu thấu đáo. Sau khi Trương Dịch nói xong, cô lập tức liên tưởng đến rất nhiều thứ. Thảo nào, những năm gần đây mặc dù thương mại điện tử trong nước không mấy khởi sắc nhưng vẫn có rất nhiều nền tảng nhỏ xuất hiện liên tục. Hóa ra đây đều là sự hỗ trợ của quốc gia. Trương Dịch hài lòng gật đầu, mỉm cười nói, bây giờ, em đã biết lý do bí thư Ngụy Chí Quốc muốn đích thân gặp anh là vì chuyện gì rồi chứ? Biểu cảm trên khuôn mặt Tô Minh Ngọc lập tức trở nên kích động. Anh nói, tao bao của chúng ta sẽ nhận được sự hỗ trợ của quốc gia. Cô kích động đến mức mắt long lanh, một tay ấn trên bàn, không ngừng run rẩy. Nếu một ngành công nghiệp có thể nhận được sự khuyến khích của chính sách quốc gia thì không còn nghi ngờ gì nữa. Đó chính là bắt được cơn gió thuận lợi nhất và lớn nhất, chẳng phải là sẽ một bước lên mây sao. Ít nhất thì theo tình hình hiện tại, tao bao của chúng ta là công ty có nhiều hy vọng nhất để cạnh tranh với Amazon. Trương Dịch cười gật đầu. Trương Dịch, tất cả những điều này cũng nằm trong dự liệu của anh sao? Tô Minh Ngọc vui mừng khôn xiết, cô một lần nữa bị tầm nhìn của Trương Dịch khuất phục. Tất nhiên, Trương Dịch cười nói, tất cả mọi thứ đều nằm trong dự liệu. Những điều này vốn dĩ phải là thưởng thức mới đúng, chỉ là thị trường thương mại điện tử trong nước vẫn luôn bị Amazon, một doanh nghiệp nước ngoài độc quyền nên nhiều người xấu hổ không dám nói ra mà thôi. Ngày mai anh sẽ đích thân đi gặp bí thư Ngụy Chí Quốc. Chỉ cần có sự hỗ trợ của cấp trên, mọi vấn đề đều có thể dễ dàng giải quyết. Trương Dịch nói rất tự tin. Cho dù là khoản vay của ngân hàng hay vụ kiện với tập đoàn Lam Áo, những thứ này đều có thể thương lượng được. Tô Minh Ngọc ngoan ngoãn cúp điện thoại. Cô dựa vào ghế sofa mềm mại, hai chân thon dài khép chặt vào nhau. Những lời vừa rồi của Trương Dịch đã khiến nội tâm cô ta vô cùng chấn động. Cảm giác như mở ra cánh cửa của một thế giới mới. Liên tưởng đến trước đây, Trương Dịch đã táo bạo triển khai mô hình thương mại điện tử mới, đồng thời trực tiếp bắt đầu từ hàng hóa nhỏ và hàng nhái. Tại sao hắn không sợ đến cuộc khủng hoảng mà sản phẩm nhái sẽ mang lại? Lúc này, khi nghĩ lại sự bình tĩnh và tự tin của Trương Dịch hơn một tháng trước, Tô Minh Ngọc bỗng nhiên hiểu ra. Hóa ra, hắn đã đoán chắc rằng chính quyền nhất định sẽ ra tay giúp đỡ. Vì vậy, hắn mới dám táo bạo bán hàng nhái trên nền tảng và trực tiếp đối đầu với tập đoàn Lam Áo. Trương Dịch, anh rốt cuộc mạnh mẽ đến mức nào, em càng ngày càng say mê anh mất thôi. Trong văn phòng tổng giám đốc rộng lớn, Tô Minh Ngọc mặt đầy mê ly bày tỏ tình cảm của mình dành cho Trương Dịch. Hai chân cô ta cọ sát không yên, tay phải từ từ luồn vào chiếc váy bó sát tao nhã của mình. Trên mạng, tập đoàn Lam Áo gần như chiếm thế thượng phong, còn tao bao thì lại ở thế yếu. Ủng hộ Lam Áo bảo vệ quyền lợi, trang web nhái phải đứng ra bồi thường và xin lỗi. Đây là giới hạn của người dân chúng ta, hy vọng mọi người hãy tẩy chay tao bao, hãy từ chối hàng nhái, bắt đầu từ bạn. Cơ quan chức năng mau ra tay xóa sổ nền tảng này đi. Xóa sổ thì hơi quá nhưng tôi thấy phạt vẫn là cần thiết. Hơn nữa mọi người phải tẩy chay hàng nhái, đừng mua sắm trên tao bao nữa nhé. Thấy một số người kêu gọi xóa sổ tao bao, không ít cư dân mạng đều sợ hãi. Đừng mà, vất vả lắm mới tìm được một trang web có thể kiếm trác, nếu xóa sổ thì chúng tôi phải làm sao? Đúng, mọi người chỉ cần tẩy chay hàng hóa của họ là được. Các bạn đừng mua, để mình mua một mình, he hơ.
Nhưng bộ phận vận hành của Taobao lại chẳng thèm để ý đến dư luận trên mạng. Chu Peter nhìn vào kết quả kinh doanh mà bộ phận kỹ thuật cung cấp, hai biểu đồ cột đại diện cho số đơn hàng đã hoàn thành và doanh số bán hàng tăng vọt, hắn ta mừng thầm. Hừ, miệng thì nói không nhưng hành động thì rất thành thật. Những cư dân mạng này mắng rất dữ nhưng mua thì lại dữ hơn ai hết. He he, Chu Peter làm vận hành nhiều năm như vậy, rất hiểu sự bất nhất của cư dân mạng. Tổng giám đốc Trương đúng là quá lợi hại, chiêu trò phản diện này giúp chúng ta kiếm được rất nhiều tiền và danh tiếng, tôi phải tiếp tục đổ thêm dầu vào lửa. Chu Peter hành động, hắn ta chụp ảnh màn hình kết quả kinh doanh gần đây của Taobao, sau đó đăng lên Weibo chính thức, còn kèm theo một đoạn văn. Cảm ơn sự ủng hộ nhiệt tình của tập đoàn Lam Áo trong thời gian qua, nhờ có sự giúp đỡ của các bạn mà doanh số của tôi lại tăng gấp đôi. Bên cạnh còn thêm một biểu tượng chú chó buồn cười. Bên phía tập đoàn Lam Áo, bộ phận quan hệ công chúng luôn theo dõi sát sao diễn biến trên mạng. Ngay khi thấy bài đăng của Chu Peter, họ lập tức chuyển cho Gerinan. Gerinan tức đến phát nổ. Sao lại thế này? Rõ ràng mọi người đều đang tẩy chay Taobao nhưng doanh số giao dịch của chúng vẫn tăng mạnh, không hợp lý chút nào. Đặc biệt là khi nhìn thấy biểu tượng chú chó có vẻ mặt chế giễu ở cuối bài đăng, Gerinan cảm thấy đó chính là sự chế nhạo của Trương Dịch, Tô Minh Ngọc và Chu Peter đối với mình. Chẳng lẽ là do chúng ta mà doanh số của chúng lại tăng lên? Lúc này, Gerinan cuối cùng cũng hiểu ra. Lúc đầu, để trả thù, có thể nói hắn ta đã huy động mọi nguồn lực mạng có thể huy động, không ngừng bôi nhọ Taobao trên mạng. Ban đầu là định lợi dụng cách này để ném Taobao vào thùng rác của mạng. Nhưng ai ngờ, mặc dù kế hoạch bôi nhọ diễn ra rất thành công, vô số cư dân mạng trên toàn quốc đều công nhận Taobao là một trang web cấp thấp bán hàng nhái. Nhưng, có một điều hắn ta đã quên. Trong bối cảnh hiện tại của Trung Quốc, phần lớn người dân bình thường thích mua đồ ở các cửa hàng nhỏ và hàng rong hơn là đến các cửa hàng thương hiệu, vì vừa rẻ vừa đẹp. Ngoài những người giàu có chiếm chưa đến 1% thích sử dụng hàng hiệu thì phần lớn mọi người có một hoặc hai món đồ chính hãng giá trị là tốt lắm rồi. Để họ đều dùng hàng chính hãng ư? Ha ha, bạn đang coi thường sự nghèo khó của người dân, à không, sự tiết kiệm của họ. Mắng thì mắng nhưng vẫn phải dùng. Bạn không thấy trên mạng có nhiều người chửi các xe bán đồ ăn vỉa hè mất vệ sinh sao? Nhưng từ nhân viên văn phòng đến học sinh, ai cũng ăn rất vui vẻ. Ai cũng biết mì ăn liền không có dinh dưỡng nhưng ai dám nói mình chưa từng ăn. Lúc này, khi Gerinan nhận ra hành động của mình lại giúp ích cho doanh số của Taobao, hắn ta tức đến nỗi xé toạc cúc áo sơ mi. Chết tiệt, vậy mà chúng lừa được mình. Thông báo cho bộ phận quan hệ công chúng ngay, dừng đối thoại với Taobao ngay, đừng nói gì nữa. Bộ phận quan hệ công chúng còn đang thắc mắc, bị người ta chửi như vậy, hắn định im lặng luôn sao? Chúng ta có con đường pháp lý, không cần phải đấu khẩu với chúng. Gerinan tự tin nói. Những vụ kiện tụng như thế này, ở nước ngoài họ thắng như chẻ tre. Vụ kiện về quyền sáng chế là vụ kiện đơn giản nhất, họ nắm trong tay giấy chứng nhận sáng chế, kiện thế nào cũng không thua. Vì vậy, bộ phận quan hệ công chúng của Lam Áo đột nhiên im lặng trên mạng. Điều này khiến nhiều người chuẩn bị hóng hớt cảm thấy hơi thất vọng, đã bảo là sẽ cùng nhau chửi nhau mà. Bên phía tập đoàn Thịnh Thế, Chu Peter và hàng chục thành viên bộ phận điều hành vẫn luôn túc trực trước máy tính, chờ đợi động thái mới của tập đoàn Lam Áo, sau đó mượn cơ hội này thêm dầu vào lửa, khiến sự việc lên đến đỉnh điểm. Nhưng sau khi đăng bài Weibo chính thức trước đó, nửa ngày trôi qua, tập đoàn Lam Áo vẫn không có động thái phản ứng nào. Không chỉ vậy, họ còn im lặng trên tất cả các kênh khác, không nói gì nữa. Tiếp tục thế này không ổn, nếu họ không lên tiếng, độ hot của sự việc của chúng ta cũng sẽ giảm xuống, sẽ ít người quan tâm hơn. Một thành viên vận hành lo lắng nói. Chu Peter ngồi trên ghế, đôi mắt lộ ra vẻ xảo quyệt như cáo. Này, có vẻ như họ đã phát hiện ra mục đích của chúng ta. Nhưng không sao, họ không nói, chúng ta sẽ buộc họ phải nói. Tôi không tin sức chịu đựng của họ tốt đến vậy. Vì vậy, Chu Peter, với tư cách là một chuyên gia vận hành, lại bắt tay vào làm, tiếp tục đăng một bài Weibo. Gây sốc, tỷ suất lợi nhuận sản phẩm của tập đoàn Lam Áo lên tới 99%. Mỹ phẩm chỉ có giá vài đồng có thể bán với giá cắt cổ hàng nghìn đồng. Theo điều tra của chúng tôi, 80% sản phẩm của tập đoàn Lam Áo đều được sản xuất tại các nhà máy gia công ở Đông Nam Á trong nước, sau đó gắn nhãn mác rồi bán cho người dân chúng ta. Rõ ràng là sản phẩm nội địa nhưng giá cả lại giống như hàng nhập khẩu, đây không phải là sự phân biệt đối xử trắng trợn với người Trung Quốc chúng ta sao? Tại sao hàng hóa của Taobao và Lam Áo có chất lượng như nhau nhưng giá lại chênh lệch hàng chục lần? Chính vì chúng tôi là doanh nghiệp có lương tâm, không kiếm tiền bất chính. Taobao tuyên bố nghiêm túc, sản phẩm của chúng tôi xuất phát từ cùng nhà máy gia công trước đây của Lam Áo, chất lượng tuyệt đối không có vấn đề. Chỉ cần bỏ ra một phần nhỏ, bạn có thể mua được mỹ phẩm ngang bằng hàng chính hãng của Lam Áo. Hàng hóa của Lam Áo bán đắt như vậy, chỉ là đang đánh thuế vào trí thông minh của người dân,
Bạn còn ngây thơ nữa không? Lần này, có thể nói Jupiter đã ra tay rất tàn nhẫn. Bởi vì bài Weibo này vừa đăng lên, chính là một cuộc đấu khẩu rất nghiêm trọng. Nặng thì thậm chí có thể dẫn đến kiện tụng. Nhưng bây giờ Tao Bao đã kiện tụng với Lam Áo rồi thì không cần phải khách sáo nữa. Bây giờ cần phải điên cuồng hám lợi. Quả nhiên, sau khi bài Weibo này được đăng tải, nó đã trực tiếp ném một quả bom tấn trên mạng, gây chấn động cho những người tiêu dùng là phụ nữ. Cái gì? Lam Áo thực sự được sản xuất trong nước sao? Vậy tại sao còn bán đắt như vậy? Đúng vậy, Chanel, Gucci bán đắt là vì có thuế quan, nhưng Lam Áo thì dựa vào cái gì? Các bạn mới biết à, Lam Áo đã làm như vậy nhiều năm rồi, chỉ là trước đây mọi người ít biết thôi. Tao bao thật là cứng rắn, lột sạch cả quần lót của Lam Áo. Nếu điều này là sự thật, vậy thì tôi đã tốn bao nhiêu tiền oan để mua hàng chính hãng. Đều là cùng một nhà máy gia công, tôi thà đến Tao bao còn hơn. Cư dân mạng chấn động. Vốn dĩ đã có rất nhiều người tiêu dùng là phụ nữ mua đồ trên Tao bao, trong lòng rất có thiện cảm với nó. Bây giờ nhìn thấy tin tức này, mọi người đều chủ động đến Tao bao để bình luận, đã có rất nhiều người ủng hộ Tao bao. Tuy nhiên, cũng có không ít người ủng hộ lâu năm của Lam Áo không muốn tin vào lời này. Họ liên tục chạy đến Weibo chính thức của Lam Áo, hy vọng Lam Áo có thể lên tiếng phản bác lời của Tao bao. Những gì Tao bao nói có đúng không? Cầu xin các bạn hãy nói một lời đi. Tôi đã sử dụng mỹ phẩm Lam Áo gần 20 năm rồi, luôn ủng hộ các bạn. Cầu xin phía chính thức hãy nói một lời, xóa tan nghi ngờ của người tiêu dùng. Các bạn có được không vậy? Sắp bị người ta cưỡi lên cổ mà ý rồi, vậy mà không phản kích sao? Bộ phận quan hệ công chúng của Lam Áo đã sớm nhìn thấy bài đăng của Jupiter, tức giận đến mức bốc hỏa. Nhân viên bộ phận quan hệ công chúng thậm chí còn đập vỡ cả bàn phím. Chết tiệt, quá đáng quá rồi, chúng muốn lật mặt hoàn toàn với chúng ta sao? Thực ra, chúng ta đã xé rách mặt rồi, nhưng sự khiêu khích trắng trợn như thế này không giống như việc mà một người lý trí sẽ làm, mà giống như việc mà một kẻ điên sẽ làm. Ồ, chẳng lẽ chúng ta chỉ có thể trơ mắt nhìn chúng chửi chúng ta, còn chúng ta thì không thể phản công sao? Tôi không chấp nhận được. Thôi, báo cáo chuyện này lên cấp trên, xem họ xử lý thế nào. Bộ phận quan hệ công chúng vì bị Jerinan ra lệnh, tuyệt đối không được đấu khẩu trên mạng với Tao bao nữa nên đã thống nhất im lặng. Kết quả, chính là như bây giờ, bị người ta bóc mẽ một cách đơn phương. Nếu chỉ bị mắng thì cũng chẳng sao, nhiều nhất là họ chịu đựng. Nhưng Tao bao không chỉ mắng, còn bôi đen nữa chứ. Mặc dù một số điều họ nói đúng là sự thật, nhưng việc vạch trần những điều này ra chẳng khác nào lột sạch quần lót của Lam Áo. Sau này mọi người sẽ biết, rất nhiều hàng hóa của Lam Áo đều mang danh là hàng nhập khẩu nhưng thực tế lại được sản xuất trong nước. Nói là không có ảnh hưởng thì là không thể. Bởi vì những người mua Lam Áo, một mặt là vì hiệu quả của Lam Áo không tệ, mặt khác là vì mấy chữ mỹ phẩm nhập khẩu sẽ khiến họ có cảm giác vượt trội. Một khi biết Lam Áo là hàng nội địa, có thể họ sẽ vứt bỏ không thương tiếc. Sau khi nhận được báo cáo của bộ phận quan hệ công chúng, Jerinan nghiến răng nghiến lợi nhìn bài Weibo mà Jupiter đăng. Ông Jerinan, chúng ta có nên đưa ra phản hồi không? Nếu không, thực sự sẽ ảnh hưởng đến hình ảnh của chúng ta. Giám đốc bộ phận quan hệ công chúng hỏi. Jerinan nghiến răng, hận hận nói, không được, trước đây đã mắc mưu của chúng rồi, không thể cho chúng cơ hội hám lợi nữa. Các người nhớ cho tôi, bất kể chúng nói gì, đều phải nhịn cho tôi. Nghe Jerinan nói vậy, giám đốc bộ phận quan hệ công chúng cũng không còn cách nào khác, chỉ có thể nhận lệnh. Trên thực tế, đây là một cuộc đấu khẩu trên mạng không cân sức. Chênh lệch ở đâu? Ở chỗ Tao bao không sợ bị bôi đen, dù sao tôi cũng là thương hiệu nhỏ mới làm, cần gì hình ảnh thương hiệu. Tôi chính là hàng nhái, chính là hàng quê mùa, chính là nền tảng cấp thấp, không phục thì cắn tôi đi. Nhưng Lam Áo thì khác, thương hiệu mà họ xây dựng gần trăm năm, không chịu được sự bôi đen của người khác. Bởi vì thương hiệu của họ rất có giá trị. Vì vậy, trong cuộc chiến mắng chửi trên mạng, những người càng trân trọng danh dự thì càng dễ chịu thiệt. Phản ứng của tập đoàn Lam Áo khiến nhiều người cảm thấy thất vọng. Một mặt là những người hâm mộ thương hiệu Lam Áo. Ban đầu họ không tin lời của Tao bao, đều cho rằng một thương hiệu lớn như Lam Áo sẽ không làm chuyện lừa dối người tiêu dùng, gắn mác hàng nội địa, bán với giá hàng nhập khẩu. Nhưng Tao bao đã nói đến mức này rồi, tập đoàn Lam Áo lại không thèm lên tiếng, điều này khó tránh khỏi khiến nhiều người nghi ngờ. Chẳng lẽ lời Tao bao nói là thật, giá sản phẩm của Lam Áo cao là đang thu thuế trí thông minh của chúng ta sao? Nếu vậy thì chúng ta còn mua hàng chính hãng của họ làm gì? Thật thảm hại, tôi đã dùng Lam Áo mười mấy năm, không ngờ mình vẫn luôn bị coi là thằng ngốc, đã tiêu bao nhiêu tiền oan uổng. Ha ha, không ngờ các người lại là một công ty như vậy. Hừ, dám lừa tôi dùng hàng nội địa nhiều năm như vậy, sau này sẽ không mua nữa. Mặt khác,
những người thất vọng chính là Jupiter và các nhân viên vận hành của Tao Bao. Này, bây giờ bọn họ bắt đầu làm rùa rụt đầu rồi, độ hot của chúng ta sẽ giảm xuống đấy. Jupiter nhún vai, tỏ vẻ bất lực. Hắn ta liếc nhìn mấy chục nhân viên phòng vận hành đang chuẩn bị sẵn sàng ở bên dưới, được đấu khẩu trên mạng với một thương hiệu lớn như Lam Áo, từng người đều rất phấn khích. Các anh nói xem, chúng ta phải đối phó với chúng thế nào? Phía dưới lập tức vang lên những giọng nói phấn khích của mọi người. Tiếp tục mắng, mắng đến khi chúng mở miệng thì thôi. Lột sạch bộ mặt thật của tập đoàn Lam Áo. Tôi biết tin tức đen tối của tổng giám đốc Federer của chúng, lát nữa tôi sẽ viết một bài văn ngắn. Còn cả Jerinan nữa, anh ta đã cưới 3 bà vợ ở Trung Quốc rồi, trước đây còn chơi xăm ở Thiên Hải. Jupiter nhìn mọi người đầy nhiệt huyết, tỏ vẻ rất hài lòng. Hắn ta vỗ bàn, tốt lắm, khi chúng không mở miệng, chúng ta sẽ buộc chúng phải mở miệng, bắt đầu tăng cường tấn công từ bây giờ. Chúng không phải rất nhẫn nhịn sao, tôi muốn xem chúng muốn làm kẻ hèn nhát cả đời, hay làm anh hùng 3 giây. Vì vậy, trước sự im lặng của tập đoàn Lam Áo, bộ phận vận hành của Tao Bao đã phát động một cuộc tấn công dữ dội hơn. Đại tiết lộ, tổng giám đốc tập đoàn Lam Áo Federer đã từng bỏ rơi vợ con. Calista Wen năm nay 52 tuổi và Juliet 19 tuổi hiện đang sống trong khu ổ chuột, dựa vào tiền cứu trợ của chính phủ để sống. Các chị em phụ nữ còn muốn mua mỹ phẩm Lam Áo nữa không? Mỗi một xu các chị bỏ ra đều đang dung túng cho một kẻ cầm thú mặc áo vest coi thường phụ nữ. Tàn nhẫn điên cuồng, tổng giám đốc Lam Áo Trung Quốc Jerinan đã từng ngủ với 5 cô gái ở thành phố Thiên Hải, khi đó người vợ mới cưới của anh ta đang ở phòng sinh sắp sinh con. Cựu nhân viên Lam Áo tiết lộ, để tăng hiệu quả làm trắng, Lam Áo đã từng thêm chất tẩy trắng vào sữa rửa mặt, nhiều bệnh nhân đã mắc bệnh ung thư da. Nhiều tin tức khác nhau như những bông tuyết được phát đi từ bộ phận vận hành của Tao Bao. Có tin là thật, có tin là giả. Tin thật thì thông qua các kênh chính thức để công bố, tin giả thì lợi dụng thủy quân để truyền bá trên mạng. Tóm lại, chỉ cần anh nói tập đoàn Lam Áo không tốt, chúng ta chính là anh em tốt. Vì tập đoàn Lam Áo cấm tiếng trên mạng nên bây giờ chỉ có Tao Bao là lên tiếng. Rất nhanh, đủ loại tin đồn đã lan truyền trên mạng, cũng có không ít người thực sự tin. Dù sao, nếu những lời này là giả, tại sao Lam Áo lại không lên tiếng bác bỏ? Im lặng chính là mặc nhận chính là sự thật. Dựa trên nguyên tắc này, nhiều người tiêu dùng nữ bắt đầu hoảng sợ về các sản phẩm của Lam Áo. Thậm chí nhiều người còn kéo nhau đến trang web chính thức của Lam Áo để chửi bới, hỏi thăm 18 đời phụ nữ nhà Federer và Jerinan. Bộ trưởng Bộ quan hệ công chúng của Lam Áo không thể nhìn nổi nữa, hỏi Jerinan, ông Jerinan, chúng ta vẫn không lên tiếng sao? Lúc này, Jerinan sắp tức điên rồi. Mặc dù ông ta vẫn luôn tự nhủ, đừng xem những tin tức mà Tao Bao đăng. Nhưng ai mà biết được tin tức của Tao Bao đã lan truyền rầm rộ trên mạng, mở phần mềm nào cũng sẽ đẩy tin cho ông ta. Dù sao, đã bỏ ra hàng triệu để mua lưu lượng, thuê thủy quân, đó không phải là tiền bỏ ra vô ích. Thực ra Lam Áo cũng bỏ tiền mua lưu lượng, cũng thuê thủy quân. Chỉ là Jerinan không dám dùng. Một khi dùng, sẽ biến thành giúp Tao Bao làm trò phản công. Nhìn thấy doanh thu của người ta tăng vọt, ông có vui không? Vu khống, toàn là vu khống. Jerinan gào lên. Đặc biệt là khi nhìn thấy tin nói hắn ta chơi xăm ở Thiên Hải, hơn nữa vợ hắn ta còn đang sắp sinh, hắn ta càng tức điên lên. Lúc đó vợ ông ta rõ ràng còn 3 ngày nữa mới đến ngày dự sinh. Hơn nữa, là đàn ông, nhịn lâu như vậy, ra ngoài giải tỏa một chút thì sao? Sao chứ? Bộ trưởng quan hệ công chúng đột nhiên nhìn thấy một tin tức, sắc mặt đại biến. Ông Jerinan, họ lại đăng tin rồi, nói mẹ ông trước đây từng làm phục vụ cho quân kỹ ở Trung Đông. Đầu óc Jerinan lập tức nổ tung. Quá đáng quá rồi, phản kích cho tôi, phản kích hết sức cho tôi, cảnh cáo họ bằng thư của luật sư, tôi muốn đưa họ vào tù. Vì vậy, sự bình tĩnh mà Jerinan cố gắng duy trì đã bị những lời lăng mạ vô căn cứ của Jupiter phá vỡ. Cuộc chiến trên mạng lại tiếp tục leo thang, độ hot cũng tăng vọt. Lam Áo cũng đang bới móc quá khứ của các giám đốc điều hành tập đoàn Thịnh Thế. Chỉ tiếc là Trương Dịch vốn là một tổng giám đốc mới đến, thân phận và lai lịch đều là một ẩn số nên không có gì để phun. Họ đành phải chuyển mũi nhọn sang Tô Minh Ngọc và Jupiter. Chửi Tô Minh Ngọc là dựa vào thân thể để lên chức, trước đây thông qua việc quyến rũ tổng giám đốc mới ngồi vào vị trí này. Còn Jupiter thực ra là gai, bộ phận vận hành của hắn ta chính là nhóm hậu cung của hắn ta. Nhưng Tô Minh Ngọc sau khi nhìn thấy tin tức này, chỉ cười khẩy rồi lười để ý. Jupiter càng khinh thường, dám dùng thủ đoạn sỉ nhục cấp thấp như vậy sao? Xem tôi bới móc tổ tiên 18 đời của anh. Hai bên qua lại, cuộc chiến mắng chửi cũng ngày càng leo thang, sau đó mắng đến mức nóng bỏng, đều lật tẩy quá khứ của đối phương, đều không quan tâm đến thể diện của tập đoàn lớn của mình. Bên Tao Bao thì rất vui mừng,
Họ cần chính là độ hot. Chỉ cần có độ hot, sẽ có người chú ý đến app của Taobao, con người mà, luôn có sự tò mò. Tò mò nổi lên sẽ muốn xem, công ty dám đối đầu trực diện với tập đoàn Lam Áo, app của công ty đó lợi hại đến mức nào. Vì vậy, trong vòng 1 tuần, lượng tải xuống app Taobao trên toàn quốc đã trực tiếp vượt quá 20 triệu. Trụ sở chính của Amazon châu Á, Thái Bình Dương tại Hồng Kông. Dương Kỳ vẫn luôn chú ý đến cuộc chiến mắng chửi trên mạng này, thấy Taobao không tiếc sức kích động Lam Áo, còn Lam Áo cũng thực sự vào cuộc bắt đầu xé nhau. Độ hot ngày càng cao, thậm chí còn chiếm giữ vị trí đầu bảng xếp hạng tìm kiếm trong 1 tuần. Hắn ta hít một hơi thật sâu, quá lợi hại rồi. Kẻ đứng sau Taobao rốt cuộc là ai mà lại có thể vận dụng trò phản công một cách tốt như vậy. Lần này, quy mô của Taobao lại một lần nữa tăng vọt. Dương Kỳ cảm thán, nói thật, tôi thực sự rất muốn gặp ông chủ của họ. Nói xong, hắn ta đột ngột đứng dậy khỏi ghế của mình, sau đó cầm một đống tài liệu, vẻ mặt nghiêm túc lên tầng cao nhất. Đến trước cửa văn phòng của Phó Chủ tịch Amazon Wilson, hắn ta nói với cô thư ký, Alice, làm phiền cô giúp tôi báo một tiếng, tôi muốn gặp ngài Wilson. Alice tóc vàng mắt xanh nhìn Dương Kỳ với vẻ thương hại, Tony, đây đã là lần thứ 3 anh đến rồi, 2 lần trước còn chưa đủ bài học sao? Dương Kỳ cố chấp lắc đầu, có một số việc tôi phải làm, đây là đạo đức nghề nghiệp của tôi. Nếu trơ mắt nhìn công ty mình mặc kệ một đối thủ cạnh tranh đáng sợ lớn mạnh, đó là lỗi lầm lớn của tôi. Alice bất lực lắc đầu. Đối với người đàn ông hoa hạ cứng đầu trước mặt này, cô vừa cảm thấy khâm phục vừa cảm thấy bất lực. Được rồi, chúc anh may mắn. Cô cầm điện thoại, báo cáo chuyện của Dương Kỳ cho Wilson. Cho anh ta vào đi. Trong giọng nói của Wilson có chút không kiên nhẫn. Alice cúp điện thoại, gật đầu với Dương Kỳ. Dương Kỳ mỉm cười với cô, cảm ơn cô luôn giúp đỡ, Alice. Nói xong, ông ngẩng đầu ưỡn ngực bước vào cửa văn phòng của Wilson. Không lâu sau, Alice nghe thấy tiếng gầm của Wilson từ bên trong truyền ra. Đủ rồi, Dương Kỳ, người hoa hạ các anh có câu nói cổ là chuyện gì cũng có giới hạn, đây đã là lần thứ 3 anh dùng chuyện vớ vẩn này đến làm phiền tôi rồi. Lần này, tôi sẽ không còn dung thứ cho sự vô lý của anh nữa. Bắt đầu từ hôm nay, anh không còn là giám đốc bán hàng nữa. Tôi sẽ giáng chức anh xuống làm quản lý, đến Tấn Tây làm việc. Tiếng của Dương Kỳ cũng truyền ra, không cần ông bận tâm. Hôm nay tôi chính thức nộp đơn xin nghỉ việc. Cánh cửa phòng đột nhiên bị đẩy ra, Dương Kỳ sải bước đi ra từ cửa, vẻ mặt nhẹ nhõm và tươi cười. Nếu không thể ngăn chặn thảm họa sắp xảy ra thì cách tốt nhất là tránh xa. Chuyện nghỉ việc, hắn đã bàn bạc với gia đình, may mắn là hắn có một người vợ rất đảm đang, rất ủng hộ việc làm của hắn. Tony, anh định đi sao? Alice có chút không nỡ. Tạm biệt, Alice, nếu sau này có thời gian quay lại, tôi sẽ mời cô uống cà phê nhé. Dương Kỳ sải bước xuống lầu, thu dọn đồ đạc của mình, trong ánh mắt ngạc nhiên của mọi người, rời khỏi tòa nhà lớn mà hắn đã gắn bó 8 năm. Quay đầu lại, nhìn lại đế chế thương mại điện tử khổng lồ châu Á, Thái Bình Dương này. Khóe miệng hắn hiện lên một nụ cười chế giễu, đế chế không chịu tiến thủ, tự đóng cửa, cuối cùng sẽ phải đón nhận sự diệt vong. Tạm biệt, Amazon. Rời khỏi tòa nhà Amazon, hắn gọi một cuộc điện thoại bên ngoài. Không lâu sau, một chiếc Maybach chạy đến, cửa sổ xe từ từ hạ xuống, bên trong lộ ra một khuôn mặt chữ điền đang mỉm cười. Ông đã xử lý xong việc bên này chưa ạ? Thưa ngài Dương Kỳ. Dương Kỳ gật đầu, đã xử lý xong rồi nhưng ông phải cho tôi vài ngày, còn phải sắp xếp một số việc gia đình. Khuôn mặt chữ điền lắc đầu, những việc này ông không cần lo. Công ty chuyển nhà đã tìm giúp ông rồi, ở Thiên Hải cũng đã sắp xếp cho ông một căn biệt thự 300 mét vuông. Còn nữa, trường học cho con ông cũng đã sắp xếp xong rồi, là trường quý tộc tốt nhất ở Thiên Hải. Đi theo tôi, Tổng Giám đốc Tô đã chờ ông lâu rồi, khuôn mặt chữ điền cười nói. Trương Dịch đến văn phòng chính quyền thành phố Thiên Hải theo lời mời. Hôm nay hắn mặc rất trang trọng, một bộ vest xanh thủ công tinh xảo, giày da cá sấu màu nâu, kết hợp với áo sơ mi lụa trắng của Ý và cà vạt hiệu Pierre Cardin. Tóc được vuốt keo gọn gàng, trông giống hệt một ngôi sao hạng A tham dự lễ trao giải điện ảnh thế giới. Không còn cách nào khác, hắn cũng muốn mình trông giống một doanh nhân thành đạt bình thường. Nhưng bất đắc dĩ hắn lại quá đẹp trai và quá trẻ, vì vậy so với một doanh nhân, hắn trông giống một ngôi sao nam Hàn Quốc thường thấy trên TV hơn. Bước xuống từ chiếc Porsche giản dị nhất của mình, Trương Dịch bảo Lưu Tử Hào đợi mình ở bên ngoài. Đến trước cửa tòa nhà văn phòng chính quyền, hắn báo tên mình với người bảo vệ. Xin chào, tôi là Trương Dịch, chủ tịch của tập đoàn Thịnh Thế, lần này đến đây theo lời mời của bí thư Ngụy. Người bảo vệ nhìn Trương Dịch với vẻ ngạc nhiên, một lúc còn nghi ngờ mình nghe nhầm. Tập đoàn Thịnh Thế, không phải là tập đoàn tài chính lớn nhất thành phố Thiên Hải sao? Mà chủ tịch của tập đoàn đó lại trông giống một ngôi sao Hàn Quốc mới nổi. Anh là Trương Dịch.
Trương Dịch bất lực lắc đầu, mình quá đẹp trai nên người ta lại không tin. Nghĩ một lúc, hắn mới nhớ ra mình còn một thứ có thể chứng minh danh tính. Vội vàng lấy từ trong túi ra một tấm danh thiếp được làm bằng vàng nguyên chất đưa cho người bảo vệ. Đây là danh thiếp của tôi. Người bảo vệ chỉ thấy một tấm danh thiếp sáng lấp lánh đưa tới, cũng không nghĩ nhiều liền nhận lấy. Nhưng cầm trên tay xem kỹ một lượt, hắn ta mới phát hiện ra có gì đó không ổn. Đây, là mạ vàng sao? Trời ơi, thật là xa xỉ quá, thật sự có người dùng danh thiếp mạ vàng để tặng cho người khác. Mạ vàng, Trương Dịch cười, xin lỗi, đây là vàng 24K nguyên chất. Con ngươi của người bảo vệ suýt rơi ra ngoài. Vậy chẳng phải là một tấm danh thiếp này trị giá tới mấy nghìn đồng sao? Quý giá quá, tôi không thể nhận. Trương Dịch giơ tay ngăn hắn ta lại, này, đây không phải là quà, đây chỉ là một tấm danh thiếp thôi. Biết đâu sau này có cần liên lạc thì sao? Người bảo vệ vô cùng phấn khích, hắn ta trông coi ở đây tuy rất oai nhưng lương một tháng chỉ có 3.000 đồng. Người ta tùy tiện đưa ra một tấm danh thiếp đã trị giá 1-2.000. Được, nếu chỉ là danh thiếp thì tôi nhận. Vàng quá chói mắt, hắn ta còn chưa kịp nhìn rõ chữ trên đó thì đã vội vàng cất đi. Tôi sẽ gọi điện báo ngay, xin anh đợi một lát. Người bảo vệ cười tươi như hoa, lúc này nhìn Trương Dịch thấy thuận mắt vô cùng. Cuộc điện thoại được chuyển đến thư ký Tiểu Trần, lúc này Ngụy Chí Quốc đang ở bên trong tiếp kiến một vài vị khách quan trọng. Nhưng Ngụy Chí Quốc đã dặn, nếu Trương Dịch đến thì báo cho ông ta ngay. Hắn ta cầm điện thoại đi gõ cửa, báo lại chuyện này cho Ngụy Chí Quốc. Lãnh đạo, Trương Dịch đến rồi. Ngụy Chí Quốc ngồi trên ghế sofa gỗ hồng, đang nói chuyện vui vẻ với hai người đàn ông trung niên mặc vest. Vừa nghe Tiểu Trần nói, mấy người lập tức nhìn về phía này. Trương Dịch đến rồi, mau mời anh ấy vào đây. Ngụy Chí Quốc cười nói, vâng, Tiểu Trần nói vào điện thoại, mời anh ấy vào. Người bảo vệ nhiệt tình cho Trương Dịch vào, đồng thời chỉ cho hắn ta biết văn phòng của bí thư Ngụy ở đâu. Trương Dịch cười cảm ơn, sau đó thong thả bước vào trong sân. Tường cao ngất, tòa nhà cao tầng màu trắng vuông vức, to lớn và uy nghiêm. Phía trước dựng một lá cờ đỏ tươi đang tung bay trong gió. Đây là lần đầu tiên Trương Dịch đến một nơi cấp bậc như thế này, hơn nữa sắp gặp người đứng đầu thành phố Thiên Hải, trong lòng cũng bắt đầu có chút căng thẳng. Ngay lúc này, một cảm giác kỳ lạ bỗng dưng dâng lên trong lòng hắn, thậm chí còn át cả sự căng thẳng trong lòng, khiến hắn cảm thấy mình không sợ gì cả, khí thế của cả người đều trở nên tự tin và mạnh mẽ hẳn. Đây là khí thế của bậc đế vương sao? Trương Dịch nghĩ đến kỹ năng mình có được, kỹ năng này sẽ khiến hắn tự mang khí chất của một người thành đạt, hơn nữa là càng gặp người mạnh thì càng mạnh, dù ở trước mặt ai cũng sẽ không hề nao núng. Kỹ năng tuyệt vời. Trương Dịch cảm thán. Đi vào tòa nhà, thư ký Tiểu Trần đã xuống đợi sẵn. Hắn ta cũng có chút tò mò về vị tân chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế bí ẩn trong truyền thuyết. Theo hắn ta thấy, người có thể một tay thâu tóm tập đoàn Thịnh Thế, đồng thời sáng lập ra câu lạc bộ bảo bối, chắc chắn là một người trung niên uy nghiêm, thậm chí còn có thể là một ông hói thông minh tuyệt đỉnh. Nhưng đợi một lúc, hắn ta chỉ thấy một chàng trai trẻ đẹp trai, phong độ như một ngôi sao Hàn Quốc bước vào. Nhưng chỉ nhìn một cái, Tiểu Trần đã biết người này chắc chắn là Trương Dịch. Bởi vì trên người hắn có một loại khí thế mà chỉ những người ở vị trí cao mới có, rồng đi hổ bước, uy phong lẫm liệt, nếu không phải thường xuyên ở vị trí cao thì tuyệt đối không thể có khí thế như vậy. Hắn ta theo Ngụy Chí Quốc nhiều năm, đã từng gặp qua đủ loại thương gia, đại gia và cán bộ cơ quan. Những người có thể có khí thế như Trương Dịch, hắn ta chỉ từng thấy ở một số nhà lãnh đạo cấp cao khi đi dự hội nghị lớn ở Kim Lăng và Thịnh Kinh, thủ phủ của tỉnh Giang Nam. Chỉ riêng khí thế thôi cũng khiến Tiểu Trần không dám coi thường. Xin chào, xin hỏi anh có phải là anh Trương Dịch không? Tiểu Trần hỏi. Trương Dịch thấy một người đàn ông 30-40 tuổi đeo kính gọng vàng xuất hiện trước mặt, vội vàng cười đưa tay ra, xin chào, tôi là Trương Dịch, không biết anh xưng hô thế nào. Tiểu Trần tuy gọi là Tiểu Trần nhưng tuổi tác không hề nhỏ. Dù sao thì người có thể làm việc trong cơ quan nhà nước, hơn nữa còn làm thư ký cho quan chức cấp cao của thành phố, chắc chắn phải có đủ năng lực và kinh nghiệm. Nếu không thì làm sao có thể giúp Ngụy Chí Quốc xử lý nhiều việc vặt. Tiểu Trần bắt tay Trương Dịch, cười nói, tôi là thư ký của bí thư Ngụy, Trần Du, mời anh đi theo tôi, bí thư Ngụy đang đợi anh. Trương Dịch gật đầu, làm phiền anh rồi. Trần Du lại lén quan sát Trương Dịch một lượt, vẫn thấy chàng trai này quá đẹp trai. Nếu không phải khí thế của hắn phi phàm thì hắn ta khó tránh khỏi có chút coi thường. Trần Du dẫn Trương Dịch đến trước cửa phòng làm việc của Ngụy Chí Quốc. Lúc này, Ngụy Chí Quốc đang ở trong phòng làm việc, cười nói với mấy người mặc vest ngồi cung kính bên cạnh, nhân vật chính đến rồi. Vậy thì làm theo kết quả chúng ta đã bàn, sau đó giao cho các anh. Mấy người nhìn nhau, vội vàng gật đầu. Xin bí thư Ngụy yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ hết sức ủng hộ chuyện này.
Dù sao thì đây cũng là chuyện Bộ Thương mại đã dặn dò, chúng tôi hiểu rõ trong lòng. Trần Du gõ cửa, sau đó cười nói, lãnh đạo, Trương Dịch đã đến rồi. Ngụy Chí Quốc gật đầu, mời anh ta vào. Biểu cảm của Trần Du có chút tinh nghịch, e là mấy vị khi gặp hắn sẽ giật mình lắm đấy. Ngụy Chí Quốc và mấy người bạn nhìn nhau, lập tức cười nói, sao thế, chẳng lẽ Trương Dịch này có 3 đầu 6 tay sao? Hay là mặt hắn có hoa à? Mấy người trêu chọc. Trần Du cười bí ẩn, tôi đoán cũng gần như vậy, lát nữa các vị sẽ biết ngay. Nói xong, hắn ta đi ra ngoài đưa tay về phía Trương Dịch, Tổng Giám đốc Trương, mời anh vào. Hôm nay Tổng Giám đốc Ngụy còn có mấy vị khách nữa. Trong ánh mắt Trương Dịch có chút ngạc nhiên, còn có mấy vị khách nữa sao? Chẳng lẽ hôm nay không phải tìm mình nói chuyện về tao bao? Mang theo nghi hoặc này, hắn bước vào phòng làm việc. Vừa bước vào cửa phòng làm việc, hắn thấy 3 người trên ghế dài đang cười nhìn mình. Trong nháy mắt, ánh mắt Trương Dịch lướt qua 3 người ngồi ở vị trí chủ tọa khoảng 50 tuổi. Thân hình chắc nịch hơi mập, nụ cười hòa nhã nhưng mang theo uy nghiêm là quan chức cấp cao của thành phố Thiên Hải Ngụy Chí Quốc. Ảnh của ông ta thường xuất hiện trên báo và tin tức, chỉ cần nhìn một cái là có thể nhận ra ngay. Còn 2 người ngồi bên cạnh, một người tóc bạc gần 60 tuổi, đeo kính gọng vàng mặc vest xám. Một người trẻ hơn một chút, cũng tóc hoa râm, mặc vest đen, dáng người hơi gầy. Xin chào bí thư Ngụy. Trương Dịch chào Ngụy Chí Quốc. Ngay khi thấy Trương Dịch bước vào, nụ cười trên mặt Ngụy Chí Quốc và 2 người kia dần biến thành kinh ngạc. Chàng trai trẻ, cậu không phải là tân chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế Trương Dịch chứ? Ngụy Chí Quốc vô cùng kinh ngạc. 2 người trung niên bên cạnh cũng nhìn nhau, dường như không dám tin người họ trở lại trẻ như vậy. Trương Dịch cười gật đầu, thật xấu hổ, tôi còn rất trẻ, sau này cần ông chỉ bảo nhiều hơn. Cậu đúng là Trương Dịch, trời ơi, trẻ quá, nhìn tuổi của cậu chắc không quá 25 nhỉ. Ngụy Chí Quốc như nhìn thấy chuyện gì hiếm lạ, cười ha ha đứng dậy, khoanh tay đánh giá Trương Dịch từ trên xuống dưới. Chà, cậu đẹp trai thật, nếu không mở miệng, không ai dám nói cậu là Trương Dịch, có lẽ sẽ coi cậu là ngôi sao kia đấy. Trương Dịch cười nói, ông quá khen rồi. Thái độ của hắn không kiêu ngạo hay tự ti, tuy còn trẻ nhưng không hề tỏ ra căng thẳng khi gặp người lớn tuổi. Điều này khiến Ngụy Chí Quốc và 2 người trung niên kia đều gật đầu. Không tệ không tệ, phong thái phi phàm, nhìn là biết ngay là người làm nên chuyện lớn. Trong lòng Ngụy Chí Quốc rất có ấn tượng tốt với Trương Dịch. Nào, tôi giới thiệu cho cậu 2 vị này. Ông ta chỉ vào 2 người trung niên bên cạnh giới thiệu, vị bên trái là giám đốc ngân hàng Hoa Dân tỉnh Giang Nam của chúng ta, Quý Xuân Thu, bên cạnh là giám đốc ngân hàng thành phố Thiên Hải, Điền Tư Tề. Nội tâm Trương Dịch hơi chấn động. Ngân hàng Hoa Dân chính là ngân hàng lớn nhất trong nước. Lần này Ngụy Chí Quốc gọi cả giám đốc tỉnh Giang Nam và thành phố Thiên Hải đến, chẳng lẽ là muốn toàn lực cho vay để hỗ trợ doanh nghiệp của mình. Tâm tư hắn xoay chuyển nhưng trên mặt vẫn nở nụ cười và chào hỏi 2 người. Người lớn tuổi hơn, tóc bạc là Quý Xuân Thu, người trung niên gầy gò, tóc hoa râm là Điền Tư Tề. 2 vị này chính là thần tài nổi tiếng của tỉnh Giang Nam. Ngồi xuống đi. Ngụy Chí Quốc để Trương Dịch ngồi xuống, thậm chí còn đích thân rót cho hắn một tách trà. Hôm nay gọi cậu đến đây là để làm gì, cậu có biết không? Ông ta nhìn thẳng vào Trương Dịch hỏi. Người này có khuôn mặt kiên nghị, ánh mắt sắc bén vô cùng. Theo lời đồn, ông ta từng là lính trong quân đội gần 10 năm, sau đó mới đi theo con đường chính trị. Cho nên khi nói chuyện làm việc, đều có một khí thế nhanh như sét giật. Lúc này, trong lòng Trương Dịch rất kích động, nhìn thấy 2 giám đốc ngân hàng cùng xuất hiện, hắn đã đoán được 8 phần Ngụy Chí Quốc muốn làm gì. Mặc dù đã có chuẩn bị trước nhưng trong lòng vẫn không thể bình tĩnh. Xem ra, việc hắn cộng thêm 20 điểm thuộc tính vào chỉ số may mắn thực sự rất có hiệu quả. Bí thư Ngụy, lúc đầu tôi đến đây còn rất lo lắng, nhưng khi thấy 2 vị giám đốc ngân hàng ở đây, tôi không khỏi có một phỏng đoán. Trương Dịch mỉm cười nói, phải chăng là ông biết doanh nghiệp của chúng tôi đang rất cần vốn để phát triển nên muốn cung cấp sự hỗ trợ mạnh mẽ cho tập đoàn Thịnh Thế của chúng tôi? Ngụy Chí Quốc mím môi, vẻ mặt kiên nghị. Đúng là có ý đó nhưng khoản tiền này có cho cậu hay không còn phải xem hôm nay cậu có thể thuyết phục được tôi và 2 vị giám đốc ngân hàng hay không. Ông ta ngồi phịch xuống ghế, một tay chống đùi, phong thái của một quân nhân. Những năm gần đây, nhà nước vẫn luôn nỗ lực bồi dưỡng thương mại điện tử của riêng quốc gia nhưng bao nhiêu năm rồi vẫn chưa có một doanh nghiệp nào thực sự phát triển. Tao bao của cậu đã cho chúng tôi thấy hy vọng. Vì vậy, chúng tôi có cân nhắc đến việc bồi dưỡng doanh nghiệp của cậu. Nhưng cậu phải hiểu rằng, trước đây chúng tôi đã đầu tư rất nhiều tiền nhưng kết quả là không thấy hiệu quả gì. Vì vậy, lần này, liệu tao bao của cậu có giống như các doanh nghiệp thương mại điện tử khác, sau khi nhận được tiền của chính phủ thì lại không làm được gì không? Trương Dịch ngồi thẳng lưng trên ghế. Hắn nhìn Ngụy Chí Quốc và 2 giám đốc ngân hàng đang hỏi han trước mặt, trong đầu nhanh chóng nghĩ cách trả lời những câu hỏi của họ. Tiền của chính phủ cũng không phải gió thổi đến,
Họ hỗ trợ là muốn thấy được hiệu quả. Kỹ năng bị động, lưỡi nở hoa sen phát động. Bí thư Ngụy, hai vị giám đốc ngân hàng, Trương Dịch, tôi không phải là người chỉ biết nói suông, tôi chỉ thích dùng sự thật để nói chuyện. Xây dựng Tao Bao, chúng tôi chưa từng nhận một xu nào từ chính phủ. Là Trương Dịch, tôi đã không tiếc cược cả tương lai của tập đoàn để làm. Tại sao tôi lại làm thương mại điện tử? Không phải vì kiếm tiền. Trương Dịch nói rất hùng hồn. Bởi vì tài sản của tôi đã vượt quá 1.000 tỷ, số tiền này tôi tiêu 10 đời cũng không hết. Rõ ràng đã đạt được tự do tài chính nhưng vẫn cược toàn bộ tài sản của mình để làm thương mại điện tử, rốt cuộc là vì cái gì? Điểm này thì Ngụy Chí Quốc và hai giám đốc ngân hàng đều thừa nhận. Tập đoàn thịnh thế nổi tiếng ở Giang Nam, không ai không biết quy mô và tiềm lực của tập đoàn này lớn đến mức nào. Với số vốn này, con cháu của Trương Dịch có thể ăn cả đời. Vậy thì cậu vì cái gì? Ngụy Chí Quốc hỏi. Trương Dịch cười, trong ánh mắt lóe lên một tia hy vọng. Thứ nhất là vì tôi đã phát hiện ra cơ hội kinh doanh lớn này. Không ai đưa thị trường thương mại điện tử xuống dưới để làm ra những sản phẩm mà ngay cả những người dân bình thường nhất cũng có thể tiêu dùng hàng ngày. Tôi không thiếu tiền nhưng tôi còn rất trẻ, tôi có tham vọng gây dựng sự nghiệp. Điểm này thì Ngụy Chí Quốc và những người khác gật đầu, người trẻ tuổi có nhiệt huyết, có khát vọng phấn đấu, đây là điều rất đáng khích lệ. Thứ hai, Trương Dịch hít một hơi thật sâu, giọng nói bắt đầu trở nên trầm xuống, nắm chặt tay nói, tôi không thể ngồi nhìn một đất nước lớn như thế này. Sự nghiệp thương mại điện tử liên quan đến đời sống của người dân lại bị một doanh nghiệp nước ngoài độc quyền. Lời này vừa nói ra, giống như sấm sét giữa trời quang, khiến Ngụy Chí Quốc và ba người kia đều sửng sốt. Câu nói này đã đâm trúng nỗi lo lắng trong lòng họ. Thương mại điện tử liên quan đến đời sống quốc gia, hơn nữa sau khi phát triển lớn mạnh, có thể nắm bắt được tình hình tiêu dùng của người dân và mức độ vật tư trong nước theo thời gian thực. Đây là thông tin thương mại rất quan trọng, nếu bị nước ngoài nắm giữ, hậu quả sẽ khôn lường. Trương Dịch hào hùng nói. Vì vậy, hy vọng thứ hai của tôi là thành lập một doanh nghiệp thương mại điện tử của riêng người Hoa Hạ. Giọng hắn đột nhiên cao hơn vài decibel, cuối cùng, tôi muốn đuổi Amazon ra khỏi Hoa Hạ. Ngay cả khi họ vẫn muốn kinh doanh trên mảnh đất này, họ cũng phải tuân theo các quy tắc của chúng ta. Vừa dứt lời, Ngụy Chí Quốc đã vỗ mạnh đùi, tốt, nói quá hay. Ông phấn khích nắm lấy đôi tay của Trương Dịch, lắc mạnh, tiểu Trương à. Câu nói này của cậu có thể nói là nói trúng tim đen của tôi. Điều mà đất nước cần bây giờ chính là một doanh nghiệp thương mại điện tử của riêng chúng ta. Chỉ như vậy mới có thể phá vỡ sự độc quyền của các doanh nghiệp nước ngoài. Thương mại điện tử là sự nghiệp quan trọng liên quan đến thông tin tiêu dùng của người dân, không được phép có sai sót. Ánh mắt Ngụy Chí Quốc gợn sóng, sự phấn khích lúc này tuyệt đối không phải là giả vờ. Ông vốn gọi Trương Dịch đến, thật không ngờ Trương Dịch lại nói ra một câu đầy tham vọng như vậy. Phủ sóng toàn quốc, đánh bại Amazon. Những lời hùng hồn như vậy, chỉ có những thanh niên nhiệt huyết như vậy mới có thể nói ra. Trương Dịch cười nhìn Ngụy Chí Quốc và hai giám đốc ngân hàng, đây thực sự là ước mơ của tôi. Nhưng tôi cũng hiểu rằng, chỉ có ước mơ thì không thể làm nên chuyện. Hai giám đốc ngân hàng cũng nghiêm túc nhìn Trương Dịch, muốn nghe xem hắn còn có những quan điểm gì về sự nghiệp. Sự nhiệt huyết của hắn có thể làm lay động Ngụy Chí Quốc nhưng đối với hai giám đốc ngân hàng, điều quan tâm nhất là khoản tiền họ cho vay có thể thu được lợi nhuận như thế nào. Trương Dịch tự tin nói, bây giờ tôi có thể nói cho các vị biết, tại sao tôi lại nói những lời hùng hồn như vậy. Bởi vì chúng tôi chỉ mất 1 tháng để chiếm lĩnh 99% thị trường thương mại điện tử của thành phố Thiên Hải. Tính đến thời điểm hiện tại, chưa đầy 1 tháng rưỡi, số lượng người dùng trên toàn quốc đã vượt quá 20 triệu. Điều này chứng tỏ mô hình kinh doanh của chúng tôi là thành công. Chỉ cần cho tôi thời gian, tôi có thể đưa Tao Bao trở thành số 1 toàn quốc, thậm chí là thế giới. Lời nói vô cùng tự tin của Trương Dịch, cùng với sự thật như sắt thép, khiến hai giám đốc ngân hàng cũng gật đầu hài lòng. Trước khi đến, họ đương nhiên cũng đã điều tra kỹ lưỡng, những gì Trương Dịch nói quả thực không sai, hắn đã dùng thành tích của mình để chứng minh rằng Tao Bao có tiềm năng rất lớn. Kỳ Xuân Thu và Điền Tư Tề nhìn nhau, sau đó mỉm cười nói với Trương Dịch, thực ra lần này chúng tôi đến đây, ngoài lời mời của Bí thư Ngụy, còn có cả mệnh lệnh của cấp trên. Chúng tôi ủng hộ sự nghiệp của cậu, vì vậy, ngân hàng Hoa Dân của chúng tôi sẽ cung cấp cho các cậu khoản vay không thế chấp, khoản tiền ban đầu là 300 tỷ. Điền Tư Tề cũng cười nói, theo khảo sát thị trường của chúng tôi, khoản tiền này hẳn là đủ để cậu sử dụng cho việc xây dựng thị trường. Trương Dịch vô cùng vui mừng, đồng thời cũng cảm thán, quả nhiên là ngân hàng lớn nhất cả nước, năng lực điều tra thật mạnh. Ngay cả khoản tiền thiếu hụt mà họ cần cũng điều tra rõ ràng. Như vậy, vốn cần thiết cho sự phát triển tiếp theo của Tao Bao không cần phải lo lắng nữa. Trương Dịch vội vàng đứng dậy, đi tới nắm tay hai giám đốc ngân hàng một cách phấn khích. Cảm ơn sự giúp đỡ hết mình của hai vị. Sự phát triển của Tao Bao chúng tôi sau này sẽ dựa vào sự hỗ trợ của hai vị. Trương Dịch nói đến đây, lời nói đột nhiên chuyển hướng, nhưng cũng xin hai vị yên tâm,
sau này tất cả các khoản tiền của Tao Bao chúng tôi đều sẽ thông qua ngân hàng của hai vị để hoạt động. Câu nói này vừa thốt ra, vẻ hài lòng trong mắt hai giám đốc ngân hàng càng đậm hơn. Ngân hàng cũng không phải làm từ thiện, mặc dù cấp trên yêu cầu họ giúp đỡ Tao Bao phát triển nhưng là đơn vị quốc doanh, cấp bậc của hai giám đốc ngân hàng này rất cao. Nếu họ thực sự không muốn, ngay cả Ngụy Chí Quốc cũng không thể ép họ bỏ tiền ra. Nói trắng ra, họ cũng chỉ nhìn chằm chằm vào một cái đĩa lớn như Amazon nhưng tiền lại không thể rơi vào tay mình, cảm thấy thèm thuồng. Nếu lúc này nâng đỡ Tao Bao lên, trở thành đầu tàu trong nước thì mỗi năm doanh số giao dịch ít nhất cũng phải đạt tới mức nghìn tỷ đô la Mỹ. Không nói đến phí thủ tục cũng phải có tới vài chục tỷ đô la Mỹ, các lợi ích về tiền tệ khác còn khiến ngân hàng Hoa Dân phải đỏ mắt. Nói trắng ra, ngân hàng Hoa Dân ra tay giúp đỡ Trương Dịch cũng là một khoản đầu tư lớn. Mấy người đạt được thỏa thuận, vui vẻ hòa hợp. Trương Dịch và hai giám đốc ngân hàng đã hẹn ngày ký hợp đồng, đến lúc đó họ sẽ tổ chức họp báo, công bố tin tức trọng đại này. Nếu vậy, chúng tôi xin phép về trước. Hai giám đốc ngân hàng không nán lại lâu, đi trước khỏi văn phòng. Dù sao họ đến đây cũng chỉ để xử lý công việc liên quan đến tiền, hơn nữa rất rõ ràng là trước khi đến đã đạt được sự đồng thuận. Lý do phải cùng Ngụy Chí Quốc gặp Trương Dịch là để thông qua con người để xác nhận xem khoản đầu tư của họ có hợp lý hay không. Đầu tư, trước tiên phải xem con người, chứ không phải doanh nghiệp. Và biểu hiện của Trương Dịch đã khiến họ hoàn toàn hài lòng. Mặc dù lúc đầu nhìn thấy hắn trẻ như vậy, lại đẹp trai như một ngôi sao Hàn Quốc, hai giám đốc ngân hàng đều rất lo lắng. Nhưng sau đó nhìn thấy phong thái phi phàm của hắn, cùng với cách nói chuyện rõ ràng mạch lạc, họ lập tức cảm thấy người này vừa có tài vừa nói chuyện dễ nghe. Không biết từ lúc nào, họ đã có một cảm giác vô cùng tin tưởng đối với hắn. Chuyện tiền bạc đã bàn xong, họ liền rời đi. Từ đầu đến cuối, họ đều không hỏi Trương Dịch những chuyện khác. Ví dụ như Tao Bao có bán hàng giả không, có làm sản phẩm nhái không, hoặc vụ kiện với tập đoàn Lam Áo thế nào. Mọi người đều là những người già đời trong giới thượng lưu Hoa Hạ, đã trải qua quá nhiều chuyện. Nhái cái này thì tính là gì, trước đây những ông chủ mỏ than giàu có ở Tấn Tây, ai mà không có vài vụ kiện giết người. Yếu tố thời đại, không thể trách cứ chuyện thương trường. Trương Dịch từng có một vị lãnh đạo cũ rất coi trọng hắn đã từng nói với hắn rằng, trên địa bàn Hoa Hạ nếu mọi việc đều nghiêm chỉnh tuân thủ theo luật pháp thì ít nhất 8 phần doanh nghiệp bên dưới sẽ phải chết. Đây không phải là nói đùa, chỉ cần nghiêm tra tiền bảo hiểm xã hội và quỹ tích lũy của các công ty thì có thể khiến hơn một nửa số doanh nghiệp phá sản. Vì vậy, hai giám đốc ngân hàng cũng không hỏi Trương Dịch về những chuyện kinh doanh đó. Họ cần chỉ là một doanh nghiệp lớn có thể làm to cái đĩa, sau đó thông qua ngân hàng của họ để tiến hành luân chuyển tiền vốn mà thôi. Sau khi hai giám đốc ngân hàng rời đi, Trương Dịch cười ha ha nhìn Ngụy Chí Quốc, "Bí thư Ngụy, lại đây, uống trà uống trà. Tôi đã nghe danh ông từ lâu, vẫn luôn hy vọng có cơ hội được trò chuyện với ông." Ngụy Chí Quốc thấy Trương Dịch đột nhiên nhiệt tình như vậy, không nén được cười nói, "Tôi đã giúp cậu giải quyết chuyện tiền bạc rồi. Về thương mại điện tử, chúng tôi cũng có những chế độ hỗ trợ khác. Tôi chỉ có thể giúp cậu đến thế này thôi. Dù sao thì doanh nghiệp của cậu vẫn chưa lớn mạnh, sau này phải dựa chính cậu thôi." Trương Dịch cười xoa xoa tay, "Thực ra, còn có chút chuyện nữa mà ông cũng có thể giúp." Ngụy Chí Quốc vừa đưa tách trà lên miệng, liền ngẩng đầu nhìn hắn. Thấy nụ cười kỳ quái của Trương Dịch, ông ta lập tức hiểu ra Trương Dịch muốn làm gì. "Ha ha ha, thằng nhóc này, chẳng lẽ vẫn còn lo lắng về vụ kiện với Lam Áo sao?" Trương Dịch gật đầu, "Bí thư Ngụy, ông quả là tinh tường, khiến cho kẻ hậu bối như tôi phải khâm phục. Vấn đề của Lam Áo phải giải quyết, bởi vì không chỉ có một mình nó gây rắc rối. Một khi Lam Áo kiện thắng họ thì sau này Tao Bao sẽ không tồn tại được lâu, bởi vì họ còn có các sản phẩm của các thương hiệu khác sẽ lần lượt ra mắt." Ngụy Chí Quốc nhìn hắn một cách sâu sắc, không nói thẳng với hắn mà chỉ nói, "Ở Hoa Hạ hiện nay, điều mà chính quyền chú trọng nhất chính là phát triển kinh tế. Mỗi khu vực đều như vậy, vì vậy, không thể tránh khỏi việc trong các tranh chấp sẽ bảo vệ doanh nghiệp của mình. Cậu không biết cả điều này sao?" Ngụy Chí Quốc chỉ thiếu điều nói thẳng với Trương Dịch rằng, "Có chúng tôi chống lưng, cậu cứ yên tâm mà đi làm hàng nhái đi, tôi xem ai có thể kiện thắng anh." Trương Dịch vỗ đùi, vui đến nỗi mặt mày nở hoa. Thành phố Thiên Hải có bí thư Ngụy là may mắn của chúng ta. Có câu nói này của Ngụy Chí Quốc, trong lòng hắn đã có thể yên tâm rồi. Bản thân tập đoàn Thịnh Thế đã có đội ngũ luật sư hàng đầu, bây giờ lại có cả chính quyền chống lưng, có thể nói là song kiếm hợp bích. Hừ, tập đoàn Lam Áo còn muốn kiện Tao Bao trên địa bàn thành phố Thiên Hải sao? Còn quá non. Trương Dịch lại trò chuyện với Ngụy Chí Quốc rất lâu, nhờ có sự cộng hưởng của lưỡi dẻo và khí thế bá vương, khiến Trương Dịch nói năng lưu loát, ngay cả trước mặt Ngụy Chí Quốc, người đứng đầu thành phố Thiên Hải này cũng không hề kém cạnh. Ngụy Chí Quốc nhìn Trương Dịch, ánh mắt ngưỡng mộ ngày càng nồng đậm. Ông ta cảm thán, thật là hậu sinh khả úy. Tôi không ngờ rằng bây giờ lại có những người trẻ tuổi xuất sắc như cậu.
Khi tôi bằng tuổi cậu, khả năng ăn nói và tầm nhìn còn kém xa cậu. Ngụy Chí Quốc chỉ vào Trương Dịch, nói rất chân thành. Trương Dịch cười cười, vội vàng nịnh nọt. Bí thư Ngụy, ông là người tài hoa nội hàm, không giống như tôi, chút học vấn này đều phô ra hết rồi. Không phải người ta vẫn nói một thùng nước không kêu, nửa thùng nước thì cứ lắc lư sao? Nghe Trương Dịch dùng lời lẽ khiêm tốn như vậy để khen mình, Ngụy Chí Quốc cũng ha ha, cười lớn. Nịnh nọt không bao giờ là thừa, dù là ai cũng thích người khác nói tốt về mình. Hơn nữa, Ngụy Chí Quốc chỉ là khách sáo thôi, trên thực tế, ở độ tuổi này mà có thể ngồi vững chức cao ở thành phố Thiên Hải thì đủ thấy năng lực và gia thế của ông ta mạnh mẽ đến mức nào. Dù sao thì thành phố Thiên Hải cũng là một trong 4 thành phố trực thuộc trung ương. Địa vị của người đứng đầu thành phố này chỉ kém người đứng đầu tỉnh Giang Nam một chút, nói ra thì cũng có mối liên hệ rất chặt chẽ với Thịnh Kinh. Nếu tiến thêm một bước nữa, có lẽ ông ta sẽ phải đi nhậm chức ở tầng lớp cao của Thịnh Kinh, tiền đồ vô lượng. Cậu đúng là biết nói thật, nhưng nói cho cùng, lần này tôi đã tốn công sức nâng đỡ cậu, cậu phải làm tốt cho tôi. Nếu làm hỏng việc, tôi sẽ không tha cho cậu đâu. Ngụy Chí Quốc nói từng câu từng chữ. Lần này, khoản vay 300 tỷ không thế chấp của ngân hàng Hoa Dân, chính Ngụy Chí Quốc đã đích thân bảo lãnh, nếu xảy ra vấn đề gì, ông ta cũng phải gánh tội lớn. Trương Dịch hít một hơi thật sâu, cũng tràn đầy lòng biết ơn đối với vị bí thư Ngụy này. Nếu không thì làm sao thành phố Thiên Hải có thể trở thành trung tâm kinh tế của cả nước, có một người lãnh đạo có trách nhiệm như vậy, lo gì không phát triển được. Hắn rất nghiêm túc đảm bảo với Ngụy Chí Quốc, xin ông yên tâm, trận chiến này tôi có nắm chắc phần thắng. Tôi đã sớm nắm rõ con đường của Amazon, chúng không thể chống lại mô hình của chúng ta. Ngụy Chí Quốc thấy vậy, hừ hừ, cười một tiếng. Tôi biết điều này, sau khi xem mô hình kinh doanh của các cậu, tôi đã bị tài năng của cậu làm cho kinh ngạc. Trước đây đã có người nghĩ đến việc làm như vậy nhưng vì Amazon đã định nghĩa thương mại điện tử là mô hình tiêu dùng chung và cao cấp nên những người khác không dám thử thôi. Chỉ có cậu, có gan có năng lực, thực sự đã làm được, cố gắng lên, tôi rất coi trọng cậu. Ngụy Chí Quốc vỗ vai Trương Dịch để động viên. Hai người lại trò chuyện thêm vài câu, sau đó Ngụy Chí Quốc để Trương Dịch rời đi. Dù sao thì cũng sắp đến trưa rồi, ông ta cũng không muốn lo chuyện cơm nước. Trương Dịch cũng cáo từ rời đi. Ra khỏi văn phòng, hắn cảm thấy mình bước đi nhẹ nhàng hơn nhiều, cả người như đang bay vậy. Đàm phán thành công một thương vụ lớn như vậy, nhận được khoản vay không thế chấp lãi suất thấp 300 tỷ, lại còn có sự bảo lãnh của chính quyền, điều này chẳng khác nào trực tiếp đội lên đầu Tao Bao một chiếc mũ đỏ. Từ nay về sau, còn ai dám trêu chọc họ nữa. Nghĩ đến đây, Trương Dịch sung sướng đến mức suýt nhảy cẫng lên. Một bước hai bước là nanh vuốt, là bước chân của quỷ dữ, cọ sát cọ sát. Ngay lúc Trương Dịch đang vui vẻ, khi xuống cầu thang thì đột nhiên có một bóng người chạy như bay từ góc cua, không nhìn đường, đâm sầm vào Trương Dịch. Trương Dịch có thể lực khá tốt, không sao cả, ngược lại đối phương ngã ngồi xuống đất. Ôi trời, mắt anh mù à, không thấy có người đi qua sao? Một giọng nói có phần chua ngoa của một cô gái vang lên, mắng Trương Dịch. Nhưng sau khi nhìn rõ khuôn mặt của Trương Dịch, tiếng mắng đó liền đột ngột dừng lại. Trương Dịch cúi đầu nhìn đối phương, hóa ra là một cô gái khoảng 20 tuổi, nhuộm tóc đỏ và kẻ một vòng mắt đen lớn. Sao ở đây lại có một cô gái ăn chơi thế này? Trương Dịch vô cùng ngạc nhiên, đây như là tòa nhà văn phòng của chính quyền thành phố. Này, các anh cảnh vệ, các anh không ngủ gật trong giờ làm việc chứ? Cô gái ăn chơi nhìn thấy Trương Dịch, ban đầu định mắng cho một trận. Nhưng ngẩng đầu lên nhìn thấy một anh chàng đẹp trai cực phẩm, đang mỉm cười cúi đầu nhìn mình, mặt cô ta lập tức đỏ bừng. Anh đẹp trai quá. Cô ta lau nước miếng, nhanh chóng bật dậy khỏi mặt đất, sau đó chỉnh lại chiếc ba lô hình gấu sau lưng rồi nhảy đến trước mặt Trương Dịch. Anh trai nhỏ, anh tên gì vậy? Kết bạn trên WeChat nhé. Cô gái ăn chơi nhìn Trương Dịch với vẻ mặt ngây ngốc, nước miếng dường như đang chảy trong miệng, rõ ràng là đang thèm khát cơ thể của Trương Dịch. Không còn cách nào khác, nhan sắc quá cao, sức hấp dẫn quá mạnh, đi đến đâu cũng gây náo loạn cũng rất đau đầu. Trương Dịch đang thắc mắc thì trong phòng nghe thấy tiếng động, Ngụy Chí Quốc mở cửa đi ra. Ông ta hét về phía cô gái ăn chơi, "Tiểu Nghiên, con đang làm gì vậy?" Trương Dịch nhìn cảnh tượng này, có vẻ như cô gái ăn chơi này có quan hệ gì đó với bí thư Ngụy. Cô gái ăn chơi nhìn thấy Ngụy Chí Quốc, bĩu môi, có vẻ như không coi ông ta ra gì. "Con đang bận tán tỉnh anh đẹp trai, đừng làm phiền con." Khi cô ta nói chuyện, mắt vẫn nhìn chằm chằm vào Trương Dịch, vẻ mặt rất hài lòng. "Anh trai nhỏ, em tên là Ngụy Vũ Nghiên, để lại thông tin liên lạc đi, sau này chúng ta cùng đi chơi nhé." Cô ta cười lên, đôi mắt cong thành hai vầng trăng khuyết xinh đẹp, thế mà lại khiến trái tim đã đóng băng của Trương Dịch có chút dao động. Rõ ràng ăn mặc trông rất nóng bỏng nhưng sao khi cười lên lại mang đến cho người ta cảm giác trong sáng như vậy.
Không đúng, đây chắc chắn là cao thủ. Hừ, dám dùng chiêu trò với tôi, đúng là gan to thật. Trương Dịch trong lòng cười lạnh hai tiếng, hắn cũng không phải là gà mờ, loại con gái phóng khoáng này ở hộp đêm nhiều vô kể. Nếu chủ động đưa tới tận cửa mà còn không lấy tiền thì hắn cũng không khách sáo. Nhưng mà, cô ta tên là Ngụy Vũ Nghiên. Cái tên thật ngầu, hơn nữa còn họ Ngụy. Trương Dịch dường như phát hiện ra điều gì đó. Quả nhiên, Ngụy Chí Quốc thấy vậy, vẻ mặt bất lực, vội vàng bước nhanh tới. Tiểu Nghiên, không được gây chuyện, đây là doanh nhân lớn của thành phố Thiên Hải chúng ta, chủ tịch Trương Dịch của tập đoàn Thịnh Thế. Lần này đến tìm ba là công vụ, đừng làm phiền người ta. Ông ta ngại ngùng nói với Trương Dịch, thật ngại quá, Trương Dịch. Đây là con gái tôi, Tiểu Nghiên, để cậu chê cười rồi. Trong lòng Trương Dịch vô cùng kinh ngạc nhưng không biểu lộ ra mặt. Chỉ là, vừa nghĩ đến con gái của quan chức cấp cao thành phố Thiên Hải lại là một cô gái ăn chơi phóng khoáng như vậy, hắn bèn cảm thấy có chút khó chấp nhận. Ồ, đúng rồi, Trương Dịch nhớ lại một số tin đồn về Ngụy Chí Quốc. Nghe nói ông ta đã ly hôn từ sớm, vợ đã sang Mỹ. Nói cách khác, Ngụy Vũ Nghiên từ nhỏ đã sống trong gia đình đơn thân, mà ba thì lại bận rộn công việc, cho nên. Được rồi, lại là một bi kịch nhân gian quen thuộc. Trương Dịch rất lịch sự, mỉm cười nhẹ, vậy thì không làm phiền nữa, bí thư Ngụy, hẹn gặp lại sau. Mối quan hệ giữa Ngụy Chí Quốc và con gái rõ ràng không được tốt, nếu không thì Ngụy Vũ Nghiên cũng chẳng thèm gọi một tiếng ba. Quan Thanh khó xử việc nhà, Trương Dịch không muốn nhúng tay vào vũng nước đục này. Vì vậy, hắn nhanh chóng chuồn đi. Ngụy Vũ Nghiên sốt ruột, anh đẹp trai, anh còn chưa để lại thông tin liên lạc cho em. Trương Dịch, anh tên là Trương Dịch đúng không? Em nhớ anh rồi, em sẽ đi tìm anh. Cô ta bị Ngụy Chí Quốc ngăn lại nên không đuổi theo được, đành phải hét lớn ở phía sau. Trương Dịch thì mặt đầy vẻ ngượng ngùng. Em gái à, anh trai không hẹn đâu. Chết tiệt, nghĩ đến tôi là chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế, tương lai là người giàu nhất thế giới. Loại phụ nữ nào mà tôi không chơi được, lại phải tự tìm đường chết đi dây dưa với con gái của quan chức cấp cao thành phố. Ai mà không biết, ba vợ và con rể là kẻ thù truyền kiếp. Nếu tôi dám dây dưa với con gái của Ngụy Chí Quốc, ông ta còn không lột ra tôi sao? Nhưng mà, tuy đi vội nhưng hắn vẫn nhớ rất rõ vóc dáng của Ngụy Vũ Nghiên. Đặc biệt là đôi chân nhỏ màu hồng nhạt trong chiếc quần đùi, thon thả cân đối, trắng trẻo mềm mại. Hít, thôi bỏ đi, mạng sống quan trọng hơn. Trương Dịch rất vui vẻ rời khỏi tòa nhà văn phòng, chuẩn bị về ăn mừng. Đã lâu rồi không đi tìm em gái nuôi, Vương Kelly của hắn. Em gái nuôi mà không dùng để nuôi thì quả là lãng phí tài nguyên. Lên xe, Trương Dịch báo cho Lưu Tử Hào một địa điểm, sau đó nói, lái xe. Địa điểm đó là một biệt thự khác của hắn ở thành phố Thiên Hải, tuy không lớn bằng trang viên nhưng lại yên tĩnh và tao nhã, không ai làm phiền. Cho dù bạn có hét lớn đến đâu, cũng sẽ không có ai báo cảnh sát. Sau đó, hắn tiện tay gửi một tin nhắn định vị cho Vương Kelly. Em gái nuôi, anh trai nhớ em rồi. Hắn cười tà mị, chuẩn bị chia sẻ niềm vui này với cô ta, để cô ta đích thân trải nghiệm. Gửi xong tin nhắn, hắn lại nghĩ đến Tô Minh Ngọc. Người đẹp băng giá này hiện tại là cánh tay phải đắc lực nhất của hắn, cũng là người phụ nữ mà Trương Dịch để tâm nhất.